Hi, everybody. Welcome back to Level 8 DCI Global. My name is Nick Lashaw, and I'm really happy to be here with you guys tonight. It's always an honor for me. Xin chào mừng các bạn quay trở lại với DCI cấp độ 8 và tôi là Nick Lashaw và tôi rất là hân hạnh được chia sẻ với các bạn trong chương trình It's này. always an honor for me to have the chance to share a DCI life tool. Tôi luôn luôn có được cái cơ hội để được chia sẻ những cái công cụ cuộc sống của nay đoạn kim cương. And today we're going to talk about more about what it takes to be a great leader. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về nhiều hơn về cái mà làm thế nào để mình trở thành cái điều mà chúng ta cần. We've been talking a lot about karmic intelligence. Có thể là chúng ta sẽ đã nghe qua về cái trí thông minh nhân quả. And we're going to share some specific ways of how to use our karmic intelligence and some other skills. Và có thể là chúng ta sẽ học thêm về cái cách mà sử dụng cái trí thông minh nhân quả cũng như là những cái kỹ năng khác. So basically, if you want to be a great leader, this life tool, this talk is extremely important. So please listen. Nếu mà bạn thấy rằng cái điều này nó rất là quan trọng thì đây là một cái công cụ cực kỳ quan trọng. Thành ra hãy vui lòng lắng nghe cái công cụ này. So you guys have been hearing a lot about karmic intelligence. Các bạn đã nghe nhiều về cái trí thông minh nhân quả. And one of the most important things that we can do with this kind of understanding is not get stuck in diamond deals. Thì một trong những cái điều quan trọng nhất mà mình có thể làm với cái sự hiểu biết này á, là mình không có bị mắc kẹt trong cái One of the qualities of a great leader is to understand how to be decisive. Thì một trong những cái phẩm chất của một nhà lãnh đạo vĩ đại á, là phải hiểu được làm thế nào để trở nên quyết đoán. And a lot of times when we are faced with a decision, we go through a long process of weighing different factors. Thì khi mà chúng ta gặp cái tình huống là mình phải mất nhiều thời gian để ra quyết định, chúng ta phải cân nhắc, cân đong đo đếm về những cái yếu tố khác nhau. We have to consider the positives and the negatives of all the different decisions that we can make. Thì chúng ta cân nhắc về những cái điều tích cực và điều tiêu cực của tất cả những cái quyết định mà chúng ta I'm going to give you an example from my own life. Thì tôi sẽ cho các bạn cái ví dụ và tính từ chính cuộc sống của tôi. Recently, until recently, I owned a business. I had a yoga studio. Cho đến gần đây thì trước đó là tôi sở hữu một cái phòng tập yoga. And in case you weren't paying attention, owning a yoga studio was one of the more difficult businesses to have during the pandemic. Thì nếu các bạn không chú ý thì các bạn sẽ thấy, nếu các bạn chú ý các bạn sẽ thấy rằng cái việc mà duy trì một cái phòng tập yoga trong cái quá trình đại dịch á, many studios closed. Rất là nhiều cái phòng tập yoga phải đóng cửa. Many people lost a lot of money. Rất nhiều người mất rất là nhiều tiền. And our yoga studio was struggling. Và cái phòng tập yoga của chúng tôi cũng rất là chật vật. We had to close. Chúng tôi phải đóng cửa. A lot of clients were afraid to come out. Và có rất là nhiều khách hàng ngại là phải ra. We also, before we made some money from offering massage, and then we couldn't get any massage therapists to come back. Bởi vì trước đó chúng tôi cũng kiếm tiền từ cái việc mà chúng tôi có cái phần mà đưa dịch vụ và massage, nhưng mà chúng tôi không thể áp dụng cái việc massage, chúng tôi không thể nào kêu gọi. And I was already in a lot of debt from opening the studio. Và tôi cũng phải mắc nợ rất là nhiều từ cái việc mà mở cái studio này. And so I was faced with some difficult decisions. Và tôi phải đối mặt là với những cái quyết định khó khăn. Do I close the studio and lose a lot of money? Là tôi có nên đóng cửa cái phòng tập và mất rất là nhiều tiền hay không? Or do I find a lot more money and invest it and turn it into a juice bar or something like that? Hay là tôi sẽ tìm được nhiều tiền hơn và tôi đầu tư và biến nó thành một cái quán bar mà trái cây hoặc một cái gì tương tự như vậy. I could weigh these questions. Và tôi đã cân nhắc Okay, đến những câu hỏi này. If I get a loan and open a juice bar, I might make a lot of money.
Thì có thể là nếu mà tôi một mình và tôi phải mở một cái quán bar mà về nước ép, và có thể là tôi kiếm được rất là nhiều tiền. But if I close down, then I can focus my energy on other things and I don't have to worry about it anymore. Và nếu mà tôi đóng cửa nó lại thì tôi sẽ không có, tôi có thể tập trung năng lượng của tôi vào những cái việc khác, và tôi không cần phải lo lắng về nó nữa. But I will lose a lot of money. Nhưng mà tôi sẽ mất rất là nhiều tiền. But if I open a juice bar, I will be in more debt. Nhưng mà nếu tôi mở một cái quán bar về cả nước ép thì tôi lại mắc nợ nhiều hơn. So what to do? Như vậy tôi phải làm gì? What if I have karmic intelligence? Như vậy nếu mà tôi có được trí thông minh nhân quả thì sao? If I have karmic intelligence, I'm going to look for a third option. Và khi mà tôi có cái trí thông minh nhân quả thì tôi sẽ đi tìm kiếm một cái sự chọn lựa thứ ba. So plant the seeds for both of those things to work out. Why not? Như vậy thì tại sao mà mình không thể nào mà mình gieo cái hạt giống để cho cả hai cái chọn lựa này nó có tác dụng? Okay, if I plant the seeds, Nếu tôi gieo cái hạt giống then I won't be stuck wondering which decision is correct. thì tôi sẽ không bị mắc kẹt, không bị vướng vào cái tình huống là cái quyết định nào nó đúng hơn. If I have the seeds, the decision will come clear to me. It will appear. Thì nếu mà tôi có cái hạt giống thì cái quyết định nó sẽ đến, nó rõ ràng hơn với tôi và nó sẽ xuất hiện. The correct decision will be obvious. Thì cái quyết định đúng nó sẽ trở nên rõ ràng hơn. In my case, a third option appeared. Thì trong cái trường hợp của tôi Bôn là cái chọn lựa thứ ba nó xuất hiện. I planted a lot of seeds, Tôi đã gieo rất là nhiều cái hạt giống. supporting other people's businesses, Tôi hỗ trợ cái công việc kinh doanh của người khác. supporting other people who are going through difficult times. Hỗ trợ những cái người mà họ đang trải qua những cái giai đoạn khó khăn. And then I did not expect this, but 3 different people came and offered us money for the yoga studio. Và tôi đã không kỳ vọng về điều đó, nhưng mà rồi có 3 người khác nhau đã đến và đề nghị mua tiền, đưa ra tiền để mua lại cái. I thought during the COVID pandemic, nobody would do this. Nobody would offer money for this. Và thường á Bôn là trong cái giai đoạn mà đại dịch Covid á, thì chẳng có ai mà đưa ra một cái đề nghị mà bỏ tiền ra để. But we got to choose which person, whose money to take. Thì lúc đó chúng tôi chỉ việc chọn lựa là mình sẽ chọn ai trong 3 người này để Bôn là nhận tiền của họ. So it seems like the decision was made for me. Dường như là rõ ràng là dường như là ở đây là cái quyết định nó tự ra cho tôi luôn. And like when I'm in that situation, it seems like, oh yeah, that option was always out there, you know. I just didn't think of it. Và trong cái trường hợp của tôi Bôn là tôi thấy rằng ở Bôn là cái chọn lựa đó nó luôn luôn có sẵn ở đó và mình không cần phải nghĩ về nó. But it's not even like that. Nhưng mà nó không phải là hẳn là như vậy. We created it. We created this situation of somebody offering us money for the studio. Mà là chúng ta đã tạo ra một cái tình huống để có người đề nghị mua lại cái phòng tập yoga của chúng ta. So that's what a third option is. Thì đó được gọi là chọn lựa thứ ba. And when you're a leader, you're going to be faced with, we are all faced with a lot of decisions all the time. Thì các bạn thấy là khi mà mình là lãnh đạo, mình luôn luôn phải đối mặt với lại những cái quyết định. If you get a chance to look at the level 8 manual, there's a lot of really cool examples of situations where you can work for a third option. Thì nếu mà bạn có cơ hội để mà đọc cái tài liệu trong cái tài liệu Năng động kim cương cấp độ 8 thì có rất là nhiều cái ví dụ tuyệt vời ở đó để bạn có thể xử lý và chọn. One example that I like from the manual is it talks about somebody who he's supposed to go camping with his family the next day. Thì trong đó có một cái ví dụ của Bôn là về một cái người đàn ông của Bôn là muốn đi cắm trại với gia đình vào cái ngày hôm sau. And he works for a company. Và anh ấy làm việc cho một công ty. And the same day that he's supposed to go camping with his family, he gets a call from this client that he's been trying to land for a long time.
Và bung vào cái ngày mà anh ấy dự định là sẽ đi cắm trại với gia đình của mình á, thì anh ấy nhận được một cuộc gọi của khách hàng mà cái người khách hàng này anh ấy đã chăm sóc trong rất là nhiều năm, trong một thời gian dài. So those of you who have a family, you know that it's very difficult to let them down, to say, oh, I cannot go camping now. Something came up at work. That's very difficult. Và bung khi mà bạn có gia đình thì bạn biết là rất là khó mà để làm cho gia đình mình thất vọng. Mình biết rằng mình không thể nào mà nói với họ rằng là hôm nay anh không thể nào đi cắm trại với em được, gia đình mình được. Và anh phải đi làm việc ngay. And those of you who have a job with a corporation, you know that it's even more difficult to say to your boss, I cannot meet this extremely important client tomorrow. Và nếu mà những người mà đang làm việc cho một cái tập đoàn, một công ty nào đó, thì bạn biết là sẽ khó hơn khi bạn nói với sếp của mình là tôi không thể nào đến gặp cái người khách hàng cực kỳ quan trọng này vào ngày mai được. So this is like a really difficult situation. Thì đây nó thật sự là một cái tình huống rất là khó khăn. What are we supposed to do in that situation? Như vậy chúng ta phải làm gì trong cái tình huống như thế này? If we have karmic intelligence, Nếu chúng ta có trí thông minh nhân quả, and if we're a DCI global practitioner, nếu mà bạn là cái người mà thực hành năng lượng kim cương, we will think along the lines of finding a third option. thì chúng ta sẽ suy nghĩ về cái hướng là phải tìm kiếm một cái sự chọn lựa thứ ba. Because we don't want to be stuck choosing between two bad choices. Remember this? Thì bởi vì chúng ta không muốn mắc kẹt giữa hai cái chọn lựa tồi tệ. Chúng ta còn nhớ cái công cụ này không ạ? We don't want to have to choose between either letting our family down or letting down our company. Không muốn chọn lựa giữa cái việc mà làm gia đình mình thất vọng hay là làm khách hàng mình thất vọng. There has to be another way. Nó phải có một cái cách nào khác. So what I would do in this situation? Như vậy tôi sẽ làm gì trong tình huống này? We don't have a lot of time, right? Chúng ta không có nhiều thời gian, đúng không ạ? It's the camping trip was supposed to be the next day. Bởi vì cái việc mà đi cắm trại là nó phải diễn ra vào ngày mai. So sorry, what I would do in this situation? I would remember all the times that I have supported other people when they needed to go on vacation. Và tôi trong cái tình huống này là tôi phải nhớ lại những cái lần mà tôi đã từng giúp đỡ người khác đi du lịch, đi nghỉ dưỡng. And I would do really strong coffee meditation on that. Và tôi sẽ thực hành thiền cà phê mạnh mẽ về dân hạt giống này. I remember I used to work at a clothing company. Tôi còn nhớ là tôi đã từng làm việc cho một công ty về quần áo. And my friend worked there with me. Và một cái người bạn làm việc ở đó cùng với tôi. And a few times he had to go out of town. Có một vài lần bông anh ấy phải đi ra khỏi thị trấn. So I did his work and my work. One time for 2 weeks, I did both of our work the whole time. Và tôi đã phải làm công việc của anh ấy và làm cả công việc của tôi trong một lần trong 2 tuần lễ. Là tôi làm công việc của cả hai người trong suốt cái thời gian đó. And I was happy to do it. Và tôi rất là vui vẻ khi làm cái việc đó. Actually, at that time, I really wanted to work for DCI. This is a long time ago. Và vào cái thời điểm đó, tôi thực sự muốn làm việc cho DCI bởi vì đây là cái thời điểm mà cách đây lâu lắm rồi. And I would try to take everybody's work at the company. Và tôi cố gắng nhận cái công việc của người khác ở trong công ty. Because I was trying to plant the seeds to work for DCI and it worked. Và bởi vì lúc đó tôi mong muốn được làm việc cho DCI và thật sự điều đó nó có tác dụng. Tôi gieo hạt. I used to do all kinds of stuff. One time I flew to LA and back in the same day to go do something for someone else there. Và có một tôi đã làm rất là nhiều thứ và tôi đã từng bay qua Los Angeles và quay trở về trong cùng một ngày để làm một cái điều gì đó khác cho người khác. So I was like really planting a lot of powerful seeds, trying to help other people to have free time. Thì tôi đã gieo rất là nhiều cái hạt giống mạnh mẽ, cố gắng giúp người khác, để người ta có được cái thời gian tự do. I even remember the day when the seeds ripened. I was in the car with Geshe Michael, and he asked me if I was
making good money there at the clothing company. Và tôi còn nhớ Bôn và có một cái lần Bôn hạt giống của tôi nảy mầm khi mà tôi ở trong xe hơi với lại cây sư Michael và thầy đã hỏi tôi rằng là tôi kiếm được thu nhập tốt ở công. I told them they were going to give me a raise. Và tôi mới nói là họ sẽ cho tôi tăng lương. And he said, I'm going to give you a raise. I said, I'll take it. Và tôi đã chụp lấy cơ hội này. So I think in this situation, in the situation of needing to go with your family or with the client, và nhưng tôi nghĩ rằng là trong cái tình huống này, cái tình huống mà bạn cần phải đi cắm trại với gia đình hay là bạn phải đi với khách hàng, đi gặp khách hàng. If you can do coffee meditation on all those times that you have helped people so that they could go on vacation, then a third option will come. Thì nếu mà bạn có thể ngồi thiền cà phê về những cái lần mà bạn đã từng giúp đỡ người khác để người ta có thể có thời gian đi nghỉ ngơi, đi nghỉ, thì lúc đó cái chọn lựa thứ ba sẽ xuất hiện. In this case, the guy gets an idea. He goes to his boss and he says, hey, I really want to meet this important client, but I need to spend some time with my family. Thì cái trường hợp này, cái người đàn ông này đã đến gặp cái người sếp của mình và anh ấy nói tôi thật sự là muốn gặp cái người khách hàng quan trọng này, nhưng mà tôi cũng cần thời gian để dành cho gia đình của tôi. So, if I take this meeting over the weekend, can I have some days off next week to hang out with my family? Thì liệu tôi có thể là sắp xếp cái cuộc gặp này vào cuối tuần, nhưng mà tôi có thể có được một vài ngày nghỉ vào tuần sau để mà dành thời gian cho gia đình tôi được hay không? And the boss says, sure, take the whole week. Và cái người sếp nói rằng là chắc chắn rồi, anh hãy nghỉ một tuần, cho anh nghỉ cả tuần luôn. So this is a third option, okay? Thì đây là cái chọn lựa thứ ba, được không ạ? We want to find options where everybody's happy, where everybody wins. Chúng ta muốn tìm kiếm một cái sự chọn lựa mà làm cho tất cả mọi người đều vui vẻ, mọi người đều thắng. And any decision other than that is what we call in DCI a diamond deal. Thì bất kỳ một cái chọn lựa, một cái quyết định nào khác mà nó khác với cái sự chọn lựa đó thì trong DCI chúng ta gọi là giao dịch kim cương. So don't settle for less than a situation where everybody can be happy. Thành ra là chúng ta đừng có gọi là chọn lựa những cái tình huống mà nó không làm cho tất cả mọi người đều. Why are we talking about this? Tại sao tôi lại nói về điều này? Because we're learning how to be a great leader. Bởi vì chúng ta học có cách để trở thành một nhà lãnh đạo tuyệt vời. And a great leader is going to approach decisions with karmic intelligence. Và cái người lãnh đạo tuyệt vời là sẽ tiếp cận những cái quyết định mà dùng cái trí tuệ nhân quả để đưa ra quyết định. And that's how a great leader can approach making difficult decisions. Và đó là cái cách mà một nhà lãnh đạo tuyệt vời có thể đưa ra những quyết định khó khăn. Another skill that I want to talk to you guys about with respect to karmic intelligence is getting people to listen to you. Và một cái kỹ năng khác mà tôi muốn nói với các bạn nó buông về cái việc mà liên quan đến trí tuệ nhân quả là làm thế nào để cho người khác lắng nghe bạn. Have you ever noticed, at least I know I have you ever noticed that there's times when you're in a meeting or something, you have an idea and nobody even hears you. And someone else says the same thing and everybody's like, wow, good idea. Và tôi không biết là các bạn đã từng gặp cái tình huống là bạn có một cái ý tưởng mà các bạn trình bày ra nhưng mà không ai muốn lắng nghe cái ý tưởng của bạn cả. Trong khi người khác có trình bày cái ý tưởng tương tự thì mọi người là wow, đó là một ý tưởng rất là hay. Or something that happens to me is I say something and then everybody's like, no, that's totally wrong. And then somebody else says, sorry, go ahead. Và cái điều này nó xảy ra với tôi là khi mà tôi trình bày một cái ý tưởng và mọi người nói là cái điều này nó không đúng. And somebody else says the same thing with like one different word and everybody's like perfect. Và người khác cũng trình bày một cái ý tương tự như vậy nhưng mà chỉ có thay đổi một cái từ thôi thì người khác lại là đúng rồi, hoàn hảo. Why does this happen? Tại sao cái điều này xảy ra? Some people listen to them no matter what they say. People agree with them. They have the power to be a leader.
Thì mọi người lắng nghe cái người đó Bôn, cho dù họ nói gì đi nữa thì mọi người đều đồng ý với họ, họ có cái sức mạnh để trở thành một nhà lãnh đạo, họ có quyền năng để trở thành. And some people are very intelligent, but for some reason people are not interested to listen to them or to follow them. Và có những cái người thì rất là thông minh, nhưng mà vì một lý do gì đó mà người ta không có quan tâm lắng nghe họ hay là đi theo họ, làm theo họ. If we're trying to improve ourselves as leaders, we should understand why this is happening, and we have to use karmic intelligence. Và nếu chúng ta đang cố gắng để cải thiện chính mình, cải thiện cái năng lực lãnh đạo của mình, thì chúng ta cần phải hiểu tại sao cái điều này nó xảy ra, và chúng ta cần phải sử dụng cái trí tuệ nhân quả. So there's a famous correlation. Thì có một cái mối tương quan rất là nổi tiếng. If we want to be leaders, we have to avoid speaking uselessly. We have to avoid useless speech. Là nếu chúng ta muốn trở thành lãnh đạo thì chúng ta phải tránh cái việc mà nói những cái lời vô bổ, vô nghĩa. Meaningless talk creates a big obstacle to people listening to you. Thì những lời nói mà vô nghĩa đó thì nó sẽ tạo ra những cái trở ngại rất là lớn để cho mọi người trong cái việc mà mọi người lắng nghe bạn. So what is useless talk? Thì những cái lời nói vô nghĩa là gì? Like one example that's very common is just like telling people the news that you saw on TV. Và một cái ví dụ Bông là nó rất là phổ biến, đó là mình kể cho người khác nghe những cái tin tức mà mình xem ở trên TV. Of course, once in a while there's something that you need to know that's on the news. Dĩ nhiên thỉnh thoảng thì có những cái tin tức mà bạn cần phải biết ở trên TV. But I would say that 99% of what you hear on the news is just garbage. And if you really think about it, you're not missing anything if you don't watch it, and certainly don't need to repeat it. Thì nếu mà bạn có thể xem kỹ, bạn sẽ thấy là 99% những cái thông tin ở trên TV là những cái thứ rác rưởi, và nếu mà bạn bỏ lỡ những cái buổi xem những cái tin tức đó thì nó cũng chẳng ảnh hưởng gì đến bạn cả. I mean, I think about it just with like these things, right? These phones. Về cái điều này nó giống như là cái điện thoại này. I can go on Facebook or any social media and waste an hour. Tôi có thể là lên trên Facebook hoặc là những cái trang mạng xã hội và phí phạm cả giờ đồng hồ của mình. And in the moment it feels like I have to do this. It's so important. Và rồi mình chợt nhận ra là mình cần phải làm cái việc này, điều này rất là quan trọng. But if I think about it for just a moment, nhưng mà nếu tôi nghĩ về điều này chỉ trong một khoảnh khắc, I won't remember anything I saw on there 2 minutes later, and none of it matters at all. Và mình sẽ nhớ ra rằng những cái gì mà mình xem trong vòng 1-2 phút sau đó mình cũng chả nhớ gì nữa, không còn nhớ về nó, và những cái đó nó chẳng có quan trọng gì. And so talking about things that don't help other people is just as pointless. Thì nó giống như là khi việc mà mình không chịu giúp đỡ người khác thì nó giống như là So, những điều vô nghĩa. Gossip, news, sports, it's all stuff that's pretty useless, and talking like that creates obstacles to people listening to you. Thì các bạn biết cái kiểu mà ngồi lê đôi mắt này, rồi những cái tin tức này, rồi thể thao này, tất cả những cái điều đó thực sự là nó vô nghĩa khi mà chúng ta nói về những điều này. I'm not saying don't watch sports. If you like sports, you can watch it. Thì tôi không có nói rằng cái việc mà mình xem thể thao, nếu bạn thích thể thao thì bạn có thể xem nó. But like at the end of the day, it's a bunch of people kicking a ball around. Nhưng mà cuối cùng thì sao? Một nhóm người như vậy chỉ có đá cái trái banh vòng vòng thôi. You don't need to like talk about it with your friends for hours. Thì bạn không cần phải nói cái điều này với bạn bè của bạn trong vòng nhiều giờ đồng hồ. Không cần. This guy kicks the ball better than the other guy, and so they should switch to the other guy because he kicks it really fast. Anh chàng cầu thủ này đá trái banh này tốt hơn cái anh chàng kia, người này chuyền bóng nhanh hơn cái người kia bởi vì họ thực sự là nhanh. We have to realize when it's useless. Thì nếu bạn biết đấy là chúng ta cần phải nhận ra là những điều này là vô nghĩa, không có hữu ích. Also just like rambling on and just
saying whatever thoughts come to your mind. This can be useless talk. Thì bông ngoài ra bông nó giống như là chuyện mà mình nói những lời lan man rời rạc, nó dông nó dài về những cái chuyện, những cái suy nghĩ mà nó đến trong tâm trí mình cứ nói ra. It's important to be considerate of the other people around you when you're going to open your mouth. Thành ra là cái điều chúng ta cần phải rất là quan trọng là chúng ta phải cân nhắc xem những người xung quanh mình đó bông, trước khi mình mở miệng ra. I'm not saying it's easy, okay? Tôi không có nói rằng nó điều này đã dễ dàng. Me myself, like I have a habit of joking around all the time. Và bản thân tôi á, thì là tôi có một cái thói quen là nói đùa suốt cả ngày. And joking is good, okay? Nói đùa thì cũng tốt. It can help other people to feel comfortable. Bởi vì nó có thể giúp cho người khác cảm thấy thoải mái. It can help people to become open to some ideas, like if you want to tell them about seeds later. Thì nó có thể giúp cho người ta mở lòng ở môn để mà lắng nghe những cái ý tưởng, như ví dụ như là khi bạn nói về hạt giống sau đó. And it's important to have fun, of course. Và điều quan trọng là nó mang lại niềm vui, dĩ nhiên. But it's important to be aware that it can be too much. Nhưng mà cái điều quan trọng là chúng ta phải nhận thức là đôi khi nó có thể là nó quá nhiều. In my case, like I feel like I go way too far and I'm just joking around all the time, and then it's hard for me to talk seriously. Và trong trường hợp của tôi có cái cảm giác đó bông là có thể là tôi đã đi quá xa bông bởi vì tôi cứ suốt ngày nói đùa lòng vòng, và khi đó rất là. So I'm saying it's important to watch our speech. Và tôi nói rằng là điều quan trọng là chúng ta phải quan sát cái lời nói của mình. And try to make our speak meaningful. Và cố gắng làm cho những cái lời nói của chúng ta trở nên có ý nghĩa. Because if we don't speak meaningfully, bởi vì nếu chúng ta không nói những cái điều có ý nghĩa đó, people won't respect what we say. Thì mọi người sẽ không có tôn trọng những gì mình nói. People won't follow what we say, and we can't be much of a leader at all. Và mọi người sẽ không làm theo những gì mình nói, và mình không thể nào mà trở thành một nhà lãnh đạo được. Other like correlations, other results of useless speech is like your self-confidence can go down. Những cái mối tương quan khác cũng là cái kết quả của những cái lời nói vô nghĩa, nhưng không hữu ích. Đó là mình cái sự tự tin của mình nó cũng sẽ giảm xuống. Your self-esteem could go down. Cái lòng tự trọng của mình, tự tôn của mình cũng giảm xuống. So, like if you, I'm telling you this because if you notice that happening in your life, pay attention to your speech. Thì tôi nói với bạn điều này bởi vì nếu bạn nhận ra những điều mà xảy ra trong cuộc đời của bạn, thì hãy quan sát những cái lời nói của mình. Other environmental results, like the way your world changes because of useless speech, is that like your work will often be interrupted. Thì đó cái kết quả về môi trường, và cũng là cái cách mà cái thế giới của bạn nó thay đổi bởi vì những cái lời nói vô nghĩa như thế. Thì cái công việc của bạn nó thường xuyên nó bị gián đoạn. Things won't happen on time in your life. Mọi thứ nó không xảy ra đúng hạn trong cái cuộc đời của bạn. Even like you won't see like nice, organized, clean places in your city, like parks. Hoặc là bạn có thể là sẽ không nhìn thấy những cái công viên, những cái nơi chốn mà sạch sẽ gọn gàng, giống như một cái công viên trong cái thành phố của bạn chẳng. Things would appear more chaotic. You'll see like dangerous neighborhoods and industrial areas. Mọi thứ nó sẽ xuất hiện, nó giống như nó bị hỗn loạn, và bạn sẽ thấy những người hàng xóm mà nguy hiểm, hay là những cái khu công nghiệp nó nguy hiểm. So I'm telling you all this because I want to motivate you to practice watching that you're not using useless speech. Tôi nói kể cho các bạn nghe điều này là bởi vì tôi muốn các bạn tạo động lực cho các bạn để quan sát, thực hành cái việc mà mình đang nói những lời vô nghĩa. So if we get better at controlling our speech, để mà chúng ta có thể kiểm soát được cái ngôn từ của chúng ta tốt hơn, get in the habit of speaking meaningfully, có được cái thói quen là nói những điều có ý nghĩa. And that means like speaking in ways to help people. Và điều đó có nghĩa rằng mình hãy nói theo cái cách mà có thể giúp đỡ được, support people, hỗ trợ người khác. And on the highest level, like sharing what you know about seeds and results.
Và ở cái cấp độ cao nhất đó là mình chia sẻ những cái kiến thức mà mình biết về hạt giống hay là về kết quả, về nhân quả. If people are interested, right? Nếu như mọi người quan tâm, đúng không ạ? You know, we don't force it on people. That would also not be meaningful speech. Chúng ta biết rằng là mình không nên ép người khác nghe những về hạt giống, nếu như mà nó sẽ trở thành những điều vô nghĩa nếu mà họ không thích. If we are a good example and someone is interested in how we live our life, then we share. Nếu mà mọi người quan tâm đến cái việc là mình đã sống cuộc đời của mình như thế nào, thì lúc đó mình có thể chia sẻ với họ. Anyway, if we can learn to control our speech and speak meaningfully, here are some results. Thì nếu mà chúng ta có thể mà quan sát được đó và quan sát cẩn thận những gì mình nói, thì đây là kết quả mình sẽ nhận được. People will respect what we say. Mọi người sẽ tôn trọng những gì mình nói. People will perceive us as having great qualities. Mọi người sẽ nhìn nhận mình là những người mà có cái phẩm chất tuyệt vời. People will want to follow us. Mọi người muốn đi theo mình. We'll have a good reputation. Chúng ta sẽ có được cái uy tín, danh tiếng. When we're sitting in meetings and we have a good idea, people will hear it. Và khi mà ở trong một cuộc họp đó, khi mà chúng ta có những ý tưởng tuyệt vời ấy, thì mọi người muốn lắng nghe nó. Mọi người sẽ nghe nó. You won't have this frustrated thing of someone else saying your idea and then they don't hear you. Thì mình sẽ không có cái tình trạng là bực bội khi mà ai đó nói ra cái ý tưởng của bạn và mọi người lại không lắng nghe bạn. And something that's really important is we'll have the seeds for people to speak to us in a meaningful way. Và ngoài ra cũng có cái hạt giống nó rất là quan trọng là để cho người khác nói với mình những cái điều có ý nghĩa theo một cái cách. So, like in my life, for example, I'm surrounded by people who are always talking about seeds and philosophy and things like that. Và ví dụ như trong cuộc đời của tôi luôn luôn được vây quanh bởi những người mà luôn luôn nói về hạt giống, về triết lý và những cái điều tương tự như vậy. And that inspires me to think about it more. Và điều đó nó đã truyền cảm hứng cho tôi để suy nghĩ về điều đó nhiều hơn. And then I'll talk about it more. Và tôi sẽ nói về điều đó nhiều hơn. So I plant more good seeds. Và tôi lại được gieo nhiều hạt giống hơn. So it's like an upward spiral of good seeds. Thì như vậy nó sẽ trở thành một cái vòng xoáy đi lên về những cái hạt giống tốt. So this is some of the results of speaking in a way which is meaningful. Đây là những cái kết quả mà khi mà chúng ta nói chuyện theo một cái cách mà nó có ý nghĩa. So I encourage you, if you would like to improve your leadership skills, to practice. Thì tôi khuyến khích các bạn, động viên các bạn là nếu bạn muốn cải thiện cái năng lực lãnh đạo của mình thì hãy thực hành. So now we talked about how to approach decisions with karmic intelligence. Bây giờ chúng ta đã nói về cái việc làm thế nào để mà chúng ta tiếp cận những cái quyết định mà. We talked about how to eliminate the obstacles of people not listening to you. Chúng ta đã nói về cái việc làm thế nào để loại bỏ những cái trở ngại về cái việc mà mọi người không lắng nghe mình. And we talked about how to create the seeds for people to want to listen to us. Và chúng ta cũng đã nói về cái việc làm thế nào để tạo ra những hạt giống để cho mọi người muốn lắng nghe mình. Now we're going to talk about some methods of leadership in karmic intelligence. Bây giờ chúng ta sẽ nói về những cái hạt giống nghiệp mà nó dựa trên cái trí tuệ nhân quả. And these are like 3 leadership styles. Và có 3 cái phong cách lãnh đạo. And it's important for us to learn them all so that we have them in our toolbox. Và điều quan trọng là chúng ta cần phải học hết cả 3 phong cách này, bởi vì như vậy chúng ta sẽ có được một cái bộ công cụ. The first leadership style is the king. Thì cái phong cách lãnh đạo đầu tiên gọi là phong cách của nhà vua, tức là người dẫn đầu. So this is in this picture there's like a king charging ahead. Thì ở đây chúng ta thấy trong tấm hình này là một vị vua đang cầm cái thanh gươm. With his sword pointed forward. Và cái thanh gươm thì chỉ thẳng về phía trước. So the king style of leadership is to lead by example, taking the lead and showing everybody else how it's done. Thì cái người lãnh đạo mà người dẫn đầu, phong cách lãnh đạo dẫn đầu là cái người mà
làm gương cho người khác và cho người khác thấy rằng The king tends to take care of things themselves. cái nhà vua sẽ là cái người biết cách chăm sóc bản thân mình. They will likely like spend a lot of extra hours working. Thì họ sẽ có cái khả năng là họ sẽ dành nhiều thời gian để làm việc hơn. They will spend time on the phone or making all the plans and connecting with people. Và họ sẽ dành thời gian nhiều hơn trên điện thoại hoặc là làm kế hoạch hoặc là kết nối với mọi người. The king is like, with their team, they will just dictate. They will tell everybody, this is your responsibility. You take care of it. Thì cái vị nhà vua cũng sẽ giống như là cái đội nhóm của mình, thì người này sẽ chỉ rõ cũng hoặc là nói rõ cho người khác đây là trách nhiệm của bạn, bạn cần phải làm được. And there's certain advantages to this style of leadership. Và sẽ có những cái lợi thế hơn đối với cái phong cách lãnh đạo này. You make sure you get things done the way you want them to be done. Là bạn phải đảm bảo rằng mọi việc được hoàn tất theo cái cách mà bạn muốn nó được hoàn tất. You make sure things get done at all. Và bạn phải đảm bảo rằng mọi thứ nó được hoàn tất. And you're an example for your team. You inspire them to work hard because you're charging ahead. Và bạn là cái hình mẫu cho đội nhóm của bạn bởi vì bạn truyền cảm hứng cho họ. Bạn làm việc chăm chỉ bởi vì bạn là cái người chịu trách nhiệm chính, chịu trách nhiệm dẫn đầu. I know a lot of people, myself included, who have this tendency to be like the king leader. Và tôi biết rất là nhiều người, cả bao gồm cả tôi có xu hướng là muốn trở thành một cái người lãnh đạo theo phong cách nhà vua. I used to be more like this all the time. Tôi đã từng là giống như thế này cho trước đây. Because for some people, especially type A people, it's hard to delegate. It's hard to delegate responsibilities. Bởi vì có một số người mà thuộc cái tiếp người gọi là A đó, thì là rất là khó để mà giao công việc cho họ, rất là khó để mà giao trách nhiệm cho họ. Sometimes in the moment, it seems easier to just do it yourself. Đôi khi có những cái khoảnh khắc mình cảm thấy là mình làm luôn nó còn nhanh hơn nhiều. This style of leadership is good for certain situations. Thì cái phong cách lãnh đạo này cũng thỉnh thoảng tốt cho một số cái tình huống nhất định. If you're pressed for time. Nếu mà bạn bị áp lực về thời gian. If your team is inexperienced. Nếu mà cái đội ngũ của bạn đã không có. Those are some examples of when like you really need to employ the king style of leadership. Thì có những cái ví dụ mà khi đó bạn cần phải là chọn những cái người mà chọn cái phong cách lãnh đạo của một. Yeah, and so the point of this kind is that they charge ahead and then the team is kind of following behind. Và cái điểm quan trọng ở đây là họ là cái người chịu trách nhiệm chính và đội nhóm của họ là đi theo, làm theo. So I like that image. It helps me to remember. Tôi thích cái hình ảnh này bởi vì nó giúp cho tôi nhớ được cái phong cách lãnh đạo này. The second style of leadership. Và cái phong cách lãnh đạo thứ hai. It's called the ferryman. Được gọi là người lái đò. The ferryman, they create a team of like almost equals. Thì cái người lái đò là cái người tạo ra một cái đội nhóm mà bình đẳng như nhau. So you put yourself on the same level with the team. Bạn đặt mình vào một cái vị trí mà ngang hàng với lại đội ngũ của mình. And the idea is you will complete the tasks together. Và cái ý tưởng ở đây là bạn sẽ cùng với họ hoàn tất cái nhiệm vụ. You empower the other members of your team to be your equal. Và bạn trao quyền cho những cái thành viên khác trong đội nhóm của bạn là bình đẳng bằng với bạn. So example would be like making decisions together with the team. Và như vậy cái ví dụ là giống như là mình ra quyết định cùng với đội nhóm của mình. Making sure that everybody has an equal voice and a say in matters. Và đảm bảo rằng mọi người trong đội nhóm là có tiếng nói như nhau và cũng như mình là đều quan trọng. Trying to share responsibilities equally. Cố gắng là chia sẻ trách nhiệm bằng nhau. Bình đẳng. And putting a certain amount of trust in your employees that they can handle things just as well as you can. Và chúng ta đặt cái niềm tin của mình vào trong những nhân viên của mình rằng là họ có thể đảm nhiệm cái công việc giống tốt như là mình đảm nhận. And we could discuss for a long time like which is better, the king or the ferryman.
Và chúng ta có thể thảo luận với nhau rất là lâu về cái việc là phong cách nào tốt hơn, phong cách nhà vua hay là phong cách người lái đò. But think about that question with karmic intelligence. Thì hãy nghĩ về câu hỏi này với cái trí tuệ, dùng trí tuệ nhân quả. Either one can be better. Cả cái nào cũng tốt hơn cả. Cái nào cũng tốt hơn. It depends what seeds you have planted. Nó tùy thuộc vào là cái hạt giống mà bạn gieo. They both can be fantastic. Cả hai đều có thể là rất là tuyệt vời. We'll talk more about that. Chúng ta sẽ nói thêm về điều này sau. But I want to share with you one more leadership style. Bây giờ tôi muốn chia sẻ với các bạn thêm một phong cách lãnh đạo nữa. That's the shepherd. Đó là phong cách lãnh đạo của người chăn cừu. The shepherd leader like stays in the background. Cái người mà là lãnh đạo là người theo phong cách chăn cừu, người chăn cừu là cái They give like a lot of autonomy to their team. They let the team work on their own. Thì họ muốn là những cái người trong đội nhóm của họ sẽ tự làm việc. Tức là họ And the image có of a cái quyền shepherd tự is chủ. someone who stays back and pushes the flock ahead. Thì đây là cái hình ảnh của người chăn cừu đứng phía sau và thúc đẩy những con cừu và đi về phía trước. So they would empower the different members of their team to be leaders in each of their departments. Thì họ sẽ trao quyền cho những thành viên khác nhau trong đội nhóm của họ để trở thành lãnh đạo trong cái bộ phận của họ. They trust their team to solve problems and to handle affairs themselves, to completely take care of their tasks alone or without them. Họ tin rằng đội nhóm của họ sẽ giải quyết được vấn đề, sẽ xử lý những cái sự việc khác nhau, tự họ xử lý hoàn tất và tự họ chăm sóc, lo cái nhiệm vụ của họ một mình mà không cần sự có mặt của nhà lãnh đạo. This kind of leader would like hang out in the background and just be ready to solve any problems that the team needed help with. Thì tiếp người lãnh đạo này là cái người mà sẽ đứng ở phía sau hậu thuẫn ở hậu trường và sẵn sàng để giải quyết những vấn đề mà khi mà đội ngũ của mình cần đến. They might even like make business cards for everybody on their team or something to say that like they're the director of marketing and the director of sales. Really empower them. Thì có thể là họ sẽ là cái người mà làm ra những cái danh thiếp để cho mọi người, và với một cái chức vị xác định họ là giám đốc của marketing hay là giám đốc của bộ phận bán hàng, hay là tức là ở đây là thực sự trao quyền cho đội nhóm của mình. Okay, so we talk about 3 different styles of leadership. Như vậy là chúng ta vừa nói qua 3 phong cách lãnh đạo khác nhau. We talked about the king. Chúng ta nói về phong cách nhà vua, tức là người dẫn đầu. We talked about the ferryman. Chúng ta nói về phong cách lãnh đạo người lái đò. And we talked about the shepherd. Và người chăn cừu. And you're probably on some level thinking to yourself like, oh, I am this kind. Thì có thể là bạn đang có một cái suy nghĩ nào đó là nghĩ về bản thân mình là mình thuộc. Or I am mostly this kind. Mình thuộc tiếp này hay là mình thuộc tiếp này, phần lớn. But if we want to be really good leaders, we have to master all 3 of these leadership styles. Nhưng nếu mình muốn trở thành một nhà lãnh đạo giỏi thì chúng ta phải tinh thông cả 3 các phong cách lãnh đạo này. It's true that like certain styles might come more naturally to us. Thì có một cái sự thật đó là có một cái phong cách lãnh đạo nào đó nó sẽ nó tự nhiên với chúng ta. But it's really important for us, if we want to be great leaders, to master these and be able to switch to whichever one the situation is demanding. Thì thực sự quan trọng với chúng ta là nếu chúng ta muốn trở thành nhà lãnh đạo vĩ đại thì chúng ta cần phải thông thạo cả 3 các phong cách lãnh đạo này để mình có thể biến hóa, mình có thể thay đổi tùy theo cái tình huống khác nhau. Like for me, earlier in my life, I was always most comfortable just to do everything myself, and I had a really hard time entrusting jobs to other people. Thì đối với tôi trong những giai đoạn đầu của cuộc đời tôi phần lớn tôi cảm thấy thoải mái khi mình tự làm tất cả mọi việc, và tôi rất là khó có thể tin cậy vào công việc. Now for some reason, I feel like more comfortable to give jobs to other people and kind of just hang back and wait and see what happens. Nhưng mà bây giờ thì tôi lại cảm thấy thoải mái hơn trong cái việc mình trao công việc cho người khác và mình chỉ có ở phía sau và chờ xem điều gì xảy ra. I think lately I feel more shy for some reason to check on people a lot. I feel like I'm offending them.
Và tôi nghĩ là gần đây tôi cảm thấy là mình hơi ngại, mắc cỡ trong cái việc mà mình có lý do để kiểm tra người khác. Và tôi cảm But actually, when I hear this class, I really want to master all three ways of leading teams. Và khi mà thực tế là khi mà tôi nghe về cái lớp học này, tôi thực sự muốn tinh thông cả ba cái cách lãnh đạo đội nhóm này. I can see when each one is useful. Thì tôi có thể nhìn thấy xem cái nào là hữu ích. Like I said, the king is great when you need to motivate your team. Như tôi nói, cái phong cách lãnh nhà vua đó là tuyệt vời khi mà bạn cần phải tạo động lực cho đội nhóm của bạn. Or when they're new and inexperienced, then you have to lead them by example at first. Hoặc là khi mà họ là những người mới và chưa có kinh nghiệm thì bạn cần phải gọi là giúp đỡ họ, dẫn dắt họ bằng cách là mình là cái người làm gương. Đầu tiên là mình làm gương. The ferryman style is really great. Like when your team is pretty experienced and you can work together really well. Thì cái phong cách lãnh đạo của cái người lái đò thì nó khi mà cái đội nhóm của bạn bắt đầu có một cái kinh nghiệm và bạn có thể làm việc cùng với họ rất là tốt. And you feel confident that you can trust them to take the lead and to make decisions alongside you. Và bạn có thể cảm thấy tự tin khi bạn có thể tin cậy họ là dẫn dắt và cùng nhau ra quyết định cùng với bạn. Cùng dẫn dắt và cùng ra quyết định với bạn. And this can really help because when people are intelligent and capable, they will work harder when they are more empowered. Và thực sự điều này nó rất là giúp ích cho mình, bởi vì khi những người thông minh và có năng lực thì họ sẽ làm việc chăm chỉ hơn và họ sẽ được trao quyền nhiều hơn. Khi họ được trao quyền nhiều. People who are capable like to be trusted. Những người mà có năng lực thì họ muốn được tin cậy. And they like to be given responsibility. Và họ muốn được trao trách nhiệm. So it's really important for us to be able to hand over responsibility and control to people when it will benefit the situation. Thì như vậy là điều rất là thực sự quan trọng đối với chúng ta là mình có thể trao trách nhiệm và cho người khác và mình kiểm soát khi mà nó mang lại cái lợi ích. And the shepherd can be really useful when people they need some more autonomy or they need some more control over their own department. Và cái phong cách lãnh đạo người chăn cừu thì nó thực sự rất là hữu ích khi mọi người họ mong muốn có được cái quyền tự chủ hơn và họ muốn là họ là cái người kiểm soát cái đội nhóm của họ, cái bộ phận của họ. This is often when your team is more experienced. Điều này thì nó rất là bình thường khi mà đội nhóm của bạn là đã có kinh nghiệm hơn nhiều. But as a leader, it's really useful for you to be able to hand over responsibility to others because then you can have time to grow the company. Then you can have time and space to do more. Thì là một nhà lãnh đạo thì điều này rất là hữu ích khi mà bạn có khả năng trao trách nhiệm cho người khác, bởi vì lúc đó thì bạn sẽ có thời gian để phát triển công ty, khi đó thì bạn có thời gian và cái không gian để làm được nhiều việc hơn, làm được những việc lớn lao hơn. So if we understand these three leadership styles, then we have the tools we need to be a great leader. This is going to work for our team, right? Khi chúng ta có được cái công cụ mà chúng ta cần để trở thành những nhà lãnh đạo thì lúc đó là mọi thứ nó sẽ có tác dụng đối với đội nhóm của chúng ta, đúng không? Wait, if you have high karmic intelligence, you should have a problem with what I just said. Nếu mà bạn có được cái trí thông minh nhân quả thì bạn sẽ có vấn đề với những gì mà tôi vừa mới nói. What I just gave you were great methods of leadership. Thì những gì mà tôi vừa mới chia sẻ với các bạn là những cái phương pháp lãnh đạo tuyệt vời. Really amazing, actually. Thực sự nó rất là tuyệt vời. Those methods of leadership come straight from incredible old books. Thì thật sự những cái phương pháp lãnh đạo này nó đến trực tiếp từ những cái cuốn sách cổ xưa. But if we have high karmic intelligence, we know that those leadership styles and mastering those styles isn't going to help us at all unless we plant the seeds for them to work. Thì khi mà chúng ta có được cái trí tuệ nhân quả cao thì chúng ta biết rằng những cái phong cách lãnh đạo này thì và cái việc mà thông thạo cái phong cách lãnh đạo này nó cũng sẽ không giúp được mình So how can we không có plant gieo the hạt seeds giống for để those cho nó có leadership tác dụng. styles to work?
Như vậy thì làm thế nào để mà chúng ta gieo cái hạt giống để cho những cái phương cách lãnh đạo này có tác dụng đối với mình? I think that the way to plant those seeds is to be a great team member when you are not the leader. Thì tôi nghĩ rằng cái cách để mà chúng ta gieo cái hạt giống này là mình hãy trở thành một thành viên tuyệt vời trong một cái đội nhóm khi mà mình. This doesn't just mean at work. This means in your family, with your friends, in any situation. Điều này không chỉ có ý nghĩa ở trong không có nghĩa là ở trong công sở không, mà nó còn trong gia đình của bạn hoặc là trong bạn bè của bạn ở bất kỳ một cái tình huống nào. Sometimes somebody else needs to be the king. Đôi khi sẽ có một người nào đó sẽ trở thành nhà vua, lãnh đạo, người dẫn đầu. And it's important for us to recognize how we would be most useful to them in that situation. Thì một cái điều quan trọng là chúng ta hãy nhận ra là mình sẽ trở thành hữu ích đối với họ trong cái tình huống nào đó, là như thế nào. And then to help with happiness and enthusiasm. Và chúng ta hãy giúp đỡ họ với một cái niềm vui, hạnh phúc và cái sự nhiệt tình. And when someone else is the leader and doing like a more ferryman style, it's important for you to be a really good team player. Thì nếu như ai đó mà trở thành lãnh đạo và có cái phong cách của người lái đò đó, thì cái điều quan trọng là bạn phải thực sự trở thành một cái người thành viên trong cái đội nhóm, mà bạn thành viên tốt trong cái đội nhóm. Something I notice is like in certain jobs I have within our organizations, like I run the translation program, I have to be the leader. Thì tôi nhận ra rằng ở trong một số cái công việc nhất định mà tôi có trong cái tổ chức là phiên dịch chẳng hạn, thì khi mà tôi. But when I'm working for DCI Global, I come to help and I listen to what Seiji tells me to teach, or whoever is giving me my instructions that day. I'm listening to them and I am just doing my best to help. Thì khi mà tôi làm việc cho DCI Global thì tôi lắng nghe những gì mà Seiji nói với tôi là dạy cái gì, và khi mà ai đó mà đưa cho tôi những cái hướng dẫn thì tôi sẽ lắng nghe họ và tôi chỉ làm những cái điều tốt nhất để có thể giúp đỡ. And if somebody puts me in the situation where they give me my own responsibilities, if they're doing the shepherd style. Và khi mà ai đó đặt tôi vào một cái tình huống mà ở đó họ cho tôi tôi có trách nhiệm của riêng tôi, khi mà họ là cái phong cách của người I try really hard to fulfill my responsibilities. Thì tôi cố gắng nỗ lực tốt nhất để hoàn thành trách nhiệm của mình. In the way that will be most helpful to them. Và theo một cái cách mà làm sao mà giúp ích tốt nhất cho cái người lãnh đạo của tôi. And without overstepping my boundaries. Mà nó không cần phải là vượt quá cái ranh giới của tôi. So if I can let other people lead me. Và nếu như tôi có thể để cho người khác dẫn dắt tôi, lãnh đạo tôi. Then I'm planting really powerful seeds for others to trust me and to see me as a leader. Thì như vậy là tôi đang gieo những cái hạt giống quyền năng để mà cho những người khác tin cậy tôi và nhìn thấy tôi là một nhà lãnh đạo. And I also think that you plant powerful seeds by being willing to do small jobs, being willing to clean up. Và tôi nghĩ rằng bạn có thể gieo những cái hạt giống mà gọi là quyền năng đầy sức mạnh đó, bằng cách là sẵn lòng làm những cái việc nhỏ, ví dụ như là sẵn sàng dọn dẹp chẳng hạn. Geshe Michael is the founder and CEO of DCI Global and many other companies. Và các bạn biết đấy là Geshe Michael là nhà sáng lập cũng như là CEO của cái DCI toàn cầu và nhiều cái công ty khác nữa. And he's a great leader. Và thầy là một cái nhà lãnh đạo tuyệt vời. And he's also often the first person to start cleaning up if we leave a mess somewhere. Và thầy cũng là gọi là cái người mà thường xuyên là cái người đầu tiên dọn dẹp nếu như mà chúng tôi là để lại mọi thứ nó lộn xộn ở đâu đó. So this is a good example. Thì đây là một cái ví dụ. And I think that he tries really hard to let other people lead when it's their turn to lead. Thì thầy đã cố gắng để cho người khác dẫn dắt khi mà đến lúc mà họ cần phải dẫn dắt, lãnh đạo. Today we were playing music and this other guy came who's an incredible guitar player. Và ngày hôm nay chúng tôi chơi nhạc và có một cái người khác đến, một cái anh chàng chơi guitar rất là tuyệt vời.
And we all look to him to lead us. Even though everyone else there, we are all a team all the time. We know each other better, more familiar. Và chúng tôi nhìn anh ấy bông để cho anh ấy dẫn dắt chúng tôi, bởi vì chúng tôi đã làm một cái đội nhóm cùng với nhau cũng khá lâu rồi, và chúng tôi đã hiểu nhau và giống như là thân thiện với nhau. He is clearly the most experienced when it comes to playing rock and roll, and so we are looking to him to lead us. Và có một cái rõ ràng đó bông là anh ấy là cái người kinh nghiệm nhất, và khi mà chơi nhạc rock and roll đó thì tất cả chúng tôi đã bông là So being willing to play the role of leader or be able to listen to a leader, it's a very important skill to plant the seeds to be a great leader. Như vậy là ở đây là chúng ta sẵn lòng chơi trong cái vai trò của một nhà lãnh đạo, hay là chơi đàn guitar thì đều là quan trọng như nhau để gieo cái hạt giống để trở thành nhà lãnh đạo vĩ đại. I think this is how to plant seeds for the leadership styles to work for us. Thì tôi nghĩ đây là cái cách mà chúng ta gieo hạt giống để mà cái phong cách lãnh đạo nó có tác dụng đối với chúng ta. But most importantly, remember to keep these three leadership styles in your toolbox. They're all tools for you to use to be a great leader. Thì điều quan trọng nhất đó, bông lại nhớ là giữ cả ba phong cách lãnh đạo này trong cái bộ công cụ của mình, bởi vì đó bông chúng ta sẽ cần đều sử dụng đến chúng đó bông khi mà mình muốn trở thành. So if we can master these three styles, thì mình có thể là để cho mình có thể thông thạo tinh thông ba cái phong cách lãnh đạo này, and plant the seeds to make them work, và gieo hạt giống để cho cái phong cách đó, những phong cách đó nó có tác dụng đối với mình, and use our karmic intelligence to its fullest capability, và chúng ta hãy sử dụng cái trí thông minh nhân quả bông ở cái gọi là năng lực cao nhất của nó, to help us to be decisive, để giúp chúng ta bông trở thành quyết đoán hơn, and to help us plant the seeds for people to listen to us. và gieo hạt giống để cho người khác lắng nghe chúng ta. We can become exceptional leaders Thì chúng ta có thể trở thành một nhà lãnh đạo xuất chúng, and really be in a position to be able to help other people thrive in their lives. và thật sự là chúng ta sẽ được đặt vào một cái vị trí để mình có thể giúp đỡ được những người khác trong cuộc đời của họ. Thank you so much for listening to this life tool. Cảm ơn các bạn rất là nhiều đã lắng nghe công cụ này. I look forward to seeing you all again soon. Tôi trông đợi gặp lại các bạn lần sau. Take care. Hãy bảo trọng. Hi, welcome back to DCI Level 8, Automatic Leadership. Chào mừng các bạn quay trở lại với DCI cấp độ 8, lãnh đạo. And today we're going to be doing a very fun roundtable. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ có một buổi nói chuyện và We're going to tròn be rất là thú vị. Working together with three of the greatest teachers from Europe. Chúng ta sẽ làm việc cùng với lại ba cái người giáo viên rất là tuyệt vời đến từ châu Âu. And before we start, I'd like to introduce them to you. Trước khi chúng tôi bắt đầu thì tôi muốn giới thiệu họ với các bạn. They are my good friends. I like to brag about my good friends. Và họ là những người bạn tốt của tôi, và tôi rất là thích nói về những người bạn tốt của mình. First, we have Maria Kondratieva from Russia, originally from near Moscow. Và đầu tiên chúng ta có cô Maria đến từ Nga, thật ra là gần Moscow. And nowadays she's living with her husband Peter in Austria. Nhưng hiện tại thì cô ấy đang sống cùng với chồng của cô ấy ở là Peter. Maria started studying the DCI principles in 2012. Maria đã học về những nguyên tắc của DCI từ năm 2012. She started as a translator. Cô ấy bắt đầu là một phiên dịch. Then she became a teacher and now she runs her own DCI organization. Sau đó là cô ấy bắt đầu trở thành giáo viên và bây giờ cô ấy đang điều hành một tổ chức DCI của riêng mình. She's one of the two founders of a company called Prana Move. Thì cô ấy là một trong hai cái nhà sáng lập của một công ty tên là Prana Move. And Prana Move is a partner of both YSI and DCIG.
Brannamu là đối tác của Viện Nghiên cứu Yoga và Design toàn cầu. And one of the most important things that Maria and her husband Peter have done Và một trong những người chồng của cô ấy là Peter đã làm được á, they decided to make a commitment some years ago to help find and preserve the ancient books. là họ đã ra một cái quyết định đó, họ quyết định là có một cái cam kết làm trong cách đây vài năm, đó là họ sẽ tìm và lưu giữ những In cuốn sách fact, cổ xưa. Russia has one of the greatest collections of ancient Asian books in the world. Thực tế Bôn là Nga là một trong những cái nơi mà có những cái bộ sưu tập về những cuốn sách cổ xưa lớn nhất trên thế giới. The Asian Legacy Library spent over 10 years in St. Petersburg. Thì Thư viện Di sản châu Á đã dành hơn 10 năm ở Saint Petersburg. At the Oriental Library of the Russian Academy of Sciences. This is one of the biggest libraries in the world. Tại Thư viện phương Đông của Viện Hàn lâm Khoa học Nga, và đây là một trong những thư viện lớn nhất thế giới. And Chinese friends will be interested to know that that library also has one of the largest collections from Dunhuang in the world. Và những người bạn Trung Quốc sẽ rất là thích thú khi biết rằng thư viện đó cũng có một trong những cái bộ sưu tập từ thời nhà Tôn Hoa lớn nhất trên thế giới. So not only are Maria and her husband teaching the programs that are based on the ancient wisdom, và không chỉ là Maria và chồng của cô ấy đang giảng dạy những cái chương trình mà dựa trên những cái trí tuệ cổ xưa này, they are working very, very hard with over 1,000 students mà họ còn làm việc rất là chăm chỉ với hơn 1.000 học viên to give financial support to this project. Để mà cung cấp hỗ trợ về mặt tài chính cho cái dự án này. After the books are translated, Sau khi những cái cuốn sách mà được dịch xong á, they also have a strong program of translating those into Russian language. Thì họ cũng có một cái chương trình phiên dịch những cái cuốn sách này sang cái ngôn ngữ tiếng Nga. And also German language. Và tiếng Đức. So I really have to thank Maria. Và tôi thực sự cảm ơn Maria. And she's helped me a lot with my publishing in Europe. Cô ấy đã giúp tôi rất là nhiều trong cái nghề xuất bản ở châu Âu. Victoria Tarango lives in Kiev, Ukraine. Thứ hai là cô Victoria đến từ Kiev. She's a doctor of philosophy, PhD. Cô ấy là tiến sĩ triết học. Cô ấy là tiến And sĩ she triết học. has worked as a university professor for 6 years. Cô ấy đã làm việc, cô ấy là một giáo sư đại học trong khoảng 6 năm. Her topic I don't even understand. Những cái chủ đề mà cô ấy nói thì tôi không có hiểu. She teaches courses about financial policies and taxes and budgeting for big companies. Cô ấy giảng dạy những cái khóa học về những cái chính sách về tài chính, về cả những cái về thuế má, về ngân sách cho những cái tập đoàn lớn, những cái công ty She lớn. also started studying the seed system in 2012, 9 years ago. Cô ấy cũng đã bắt đầu học về những cái hệ thống gieo hạt từ năm 2012. And she and her husband Vitaly. Và cô ấy và chồng của cô ấy là Vitaly. They started the Diamond Wisdom Institute. Họ bắt đầu khởi sự cái viện trí tuệ kim cương. And this is an international education center based on DCI principles. Và đây là một cái trung tâm giáo dục quốc tế dựa trên những cái nguyên tắc của DCI. Victoria has created more than 20 programs for business people. Và Victoria đã tạo ra hơn 20 chương trình cho những nhà kinh doanh, những người làm về kinh doanh. Tens of thousands of people have attended those. Khoảng 10.000 người học viên đã tham dự những khóa học này. And both she and Maria are on the professor teaching staff at the Sedona College of International Management. Và cả cô ấy và cô Maria Bông đang được đào tạo là những người mà họ giảng dạy với giáo sư. Anton Kratasyuk is also originally from Moscow, Russia. Và Anton Bông cũng là đến từ Moscow của Nga. Thứ ba là he was very smart before the virus came. Anh ấy rất là thông minh trước khi mà đại dịch virus kia đến.
He went for vacation with his wife Elisaveta, who's also a famous speaker. Anh ấy đã đi nghỉ với lại vợ của mình là Elizabeth, cô ấy cũng là một diễn giả rất là nổi tiếng. They went for vacation to Bali. Họ đã đi đến Bali để nghỉ. And because of the virus, they got stuck in Bali. Và bởi vì virus xảy ra nên họ bị mắc kẹt ở Bali. And I'm very jealous of them. I think he goes to the beach every day. Và tôi rất là ganh tị với họ bởi vì tôi nghĩ rằng anh ấy đã đi đến biển mỗi ngày. Anton started the online education company called mindcity.com. Thì Anton đã tạo ra một cái công ty giáo dục trực tuyến gọi là mindcity.com. He's also on the staff of the DCI Global Home Office. Thì anh ấy cũng là một nhân viên của văn phòng chính của DCI toàn cầu. And he's the director of marketing for DCI Global. Anh ấy là giám đốc tiếp thị của DCI toàn cầu. He's also, as with Maria and Victoria, an assistant professor for the Sedona College of International Management. Thì anh ấy cùng với là Maria và Victoria là những cái trợ giảng cho các giáo sư tại trường đại học SCAA. Anton's also been studying for almost 10 years now. Thì Anton cũng đã học về DCI cũng khoảng gần 10 năm rồi. And he leads a team of over 100 people in a company to train people in the DCI principles. Thì anh ấy đã dẫn dắt một đội nhóm, lãnh đạo một đội nhóm hơn 100 người trong một cái công ty và huấn luyện họ về những cái nguyên tắc của DCI. So the job that the four of us have today. Và cái công việc mà của bốn chúng tôi trong ngày hôm nay. We're going to talk to you about ideas for how to become a public speaker. Chúng tôi sẽ nói về cái ý tưởng là làm thế nào để chúng ta trở thành diễn giả nói trước công chúng. All of these three DCI experts from Europe that you're going to hear today. Và những ba cái chuyên gia DCI mà đến từ châu Âu mà bạn sẽ được lắng nghe họ nè. They are actually fantastic public speakers. Họ là những người diễn giả là rất là tuyệt vời. I really enjoy listening to their classes. Tôi thật sự là rất là tận hưởng lắng nghe những cái lớp học của họ. And they're going to share with us some seed ideas about how to become a great public speaker. Thì họ sẽ chia sẻ với chúng ta những cái ý tưởng về những cái hạt giống làm thế nào để chúng ta trở thành một diễn giả vĩ đại. If you want to be a leader of people, nếu bạn muốn trở thành một nhà lãnh đạo, you probably have to learn how to speak to large groups of people. Thì bạn cần phải học là làm thế nào để mà nói chuyện trước một nhóm đông người, nhóm lớn. I know personally, I was extremely nervous when I started speaking. Tôi biết về mặt cá nhân tôi đã cực kỳ lo lắng khi mà tôi bắt đầu diễn thuyết. And I used the seed system to become a comfortable public speaker. Và tôi đã sử dụng cái hệ thống gieo hạt để mà trở thành một cái người diễn giả mà nói chuyện thoải mái. I think a big part of public speaking is to show your audience that an idea is logical and convincing. Thì tôi biết là một phần trong cái phần mà diễn thuyết trước công chúng là phải cho khán giả một cái ý tưởng mà cái ý tưởng đó nó phải logic và nó phải đầy thuyết phục. And I'd like to ask Maria to share with us some ancient ideas about how to do this. Và tôi sẽ mời Maria chia sẻ với chúng ta về những cái ý tưởng cổ xưa về cái việc là làm thế nào để làm được điều này. Okay, Maria, take it away. Maria. Thank you, Geshe Michael. Hello, everyone. Cảm ơn Geshe Michael. Xin chào các bạn. I have the same experience as Geshe Michael. Before, I was super nervous to give public presentations. Tôi đã có những cái trải nghiệm tương tự như Geshe Michael. Trước đây, tôi từng rất là lo lắng khi mà phải thuyết trình trước đám đông. I remember Geshe Michael invited us to our first DCI tour somewhere in China. Tôi nhớ là Geshe Michael đã mời chúng tôi tham gia một cái tour của DCI ở đâu đó ở Trung Quốc. And I was supposed to do a 15 minutes presentation in front of a couple of hundreds of people. Và tôi đã I was so nervous, I was shaky, I couldn't say a word. Tôi thật sự là lo lắng, người của tôi run lên, thậm chí tôi không thể nào nói ra được một lời nào cả.
So after that, I went to Geshe Michael and asked him an advice how I can plant seeds for public speaking. Sau đó là sau cái hôm đó là tôi mới đến gặp Geshe Michael và hỏi thầy, xin thầy cái lời khuyên làm thế nào để gieo hạt để có thể nói chuyện trước công chúng. Well, he told me what to do and I did it. Thầy đã nói cho tôi biết phải làm gì và tôi đã thực hành cái điều đó. And it works. Và nó có tác dụng. I can tell you from my personal experience, seed system works. I really planted seeds for public speaking. Tôi có thể nói với các bạn từ cái trải nghiệm cá nhân của mình đó là cái hệ thống gieo hạt thật sự có tác dụng. Tôi đã thật sự gieo những cái hạt giống cho cái việc nói chuyện. Now I start to even enjoy public speaking. Và hiện tại là tôi bắt đầu là tận hưởng cái việc mà nói chuyện trước công chúng. I'm going to talk about how to give a convincing presentation. Tôi sẽ nói về cái việc làm thế nào để mà chúng ta có một cái bài thuyết trình đầy thuyết phục. I think this is very important quality for any business person, any leader. Tôi nghĩ đây là một cái phẩm chất rất là quan trọng đối với bất kỳ một cái người nào mà làm kinh doanh, bất kỳ một lãnh đạo nào. I remember a long time ago when I was working in a construction company in Moscow. Tôi còn nhớ cách đây lâu, một thời gian lâu, tôi có làm việc trong một cái công ty xây dựng ở Moscow. It was my first public talk and I was given a presentation about a construction of a cottage settlement. Đó là buổi nói chuyện với đám đông đầu tiên của tôi và tôi được giao thuyết trình về việc xây dựng một cái khu định cư kiểu nhà tranh. And there were about 100 people, local government, local people. Và có rất là nhiều người tham dự, là có người của chính quyền địa phương và người dân địa phương nữa. At that time, I did not know seed system and I did not know 3 tests I'm going to tell you today. Vào thời điểm đó thì tôi không biết gì về hệ thống gieo hạt và cũng là không biết gì về 3 cái bài test mà tôi sẽ chia sẻ với bạn ngày hôm nay. That presentation was total failure. They nearly were throwing tomatoes at me. Buổi thuyết trình đó là hoàn toàn thất bại và họ gần như là muốn ném cà chua vào tôi. So really, I didn't know about the 3 tests that have been used in the wisdom tradition for over 2,000 years. Thật sự là tôi không biết về 3 cái bài test này đã được sử dụng trong truyền thống trí tuệ cổ xưa hơn 2.000 năm trước. So now you can learn these 3 tests or techniques. Bây giờ thì bạn có thể học được 3 cái bài test này hoặc là kỹ thuật này. Which plant seeds for giving a convincing presentation. Chúng ta học về những cái kỹ thuật để mà gieo những cái hạt giống để mà có thể mà có một cái bài thuyết trình đầy thuyết phục. So when you present your products or services or teachings, people will like it and they will be convinced. It will be logical to them. Thì khi mà bạn trình bày về sản phẩm của bạn hay dịch vụ của bạn hay khi bạn giảng dạy thì mọi người sẽ thích nó và họ sẽ thấy bị thuyết phục và cảm thấy là nó rất là logic đối với họ. Are you interested to know these 3 tests that you can use to do a convincing presentation? Give me a sign in the chat. Nếu bạn có quan tâm đến cái việc mà biết 3 cái bài test này để bạn có thể sử dụng để cho cái bài thuyết trình thuyết phục của bạn, hãy cho tôi cái dấu hiệu trong cái phần chat đi ạ. So they come from really ancient wisdom tradition and they are based on the metaphor of checking the gold to see if it's real. Thì nó thực sự đến từ cái truyền thống trí tuệ cổ xưa và nó dựa trên một cái ẩn dụ về cái việc mà mình kiểm tra vàng xem cái vàng đó là vàng thật hay là vàng giả. So in ancient times it was an important task. Thời đại cổ xưa đó thì đó là một cái nhiệm vụ rất là quan trọng. Because at that time there were no coins or currency. Vì lúc đó không có tiền xu hay là tiền tệ. And people used gold to pay for something. Và mọi người sử dụng vàng để thanh toán cho một thứ gì đó. When someone buys a horse, they would pay with a lump of gold. Khi ai đó mua một cái con ngựa thì họ sẽ trả cho bạn một cục vàng. So you need to check if it's real gold.
Vì vậy thì bạn cần phải kiểm tra xem đó có phải là bằng thật hay không. So let's look at these three. Bây giờ chúng ta sẽ xem 3 cái bài test này. So test number 1 is called melting the gold. Bài test số 1 được gọi là nấu chảy vàng. And for us, it means Thì đối với chúng ta, điều đó có ý nghĩa là and you use this test before you give a presentation, when you prepare it. Thì bạn sử dụng cái bài test này trước khi mà bạn bắt thuyết trình và khi mà bạn đang chuẩn bị cho bài thuyết trình của mình. You need to ask, is the idea I am presenting, is it something that my audience can confirm with their own direct experience? Thì bạn cần đặt cái câu hỏi với mình là liệu cái ý tưởng mà mình đang trình bày là khán giả của mình có thể xác nhận bằng cái trải nghiệm trực tiếp của họ hay không? For example, if we are saying that developing passion for our work helps us to be a leader, ví dụ như là nếu mà mình nói rằng mình đang phát triển cái đam mê cho cái công việc của mình để nó giúp mình trở thành lãnh đạo. Actually, before teaching this, we have to check with ourselves. Does my enjoyment help me to be accepted as a leader? Thực sự, trước khi dạy điều này, chúng ta phải tự kiểm tra xem sự tận hưởng của mình có giúp mình được mọi người chấp nhận là lãnh đạo không? Check with your own direct experience. Thì hãy kiểm tra với chính cái trải nghiệm của chính mình. And secondly, và cái thứ hai you have to speak in a way that people can confirm what you are saying with their own direct experience. Là bạn cần phải nói theo một cái cách mà mọi người có thể là xác nhận những gì mà bạn nói bằng cái trải nghiệm của chính họ. For example, you can ask your audience to think back in their life. Thì bạn có thể là hỏi khán giả là hãy nghĩ lại trong cái cuộc đời của họ đó, về cuộc đời của họ đó. About leaders they met in their life. Về những người lãnh đạo mà họ đã từng gặp trong cuộc đời của họ. Maybe teachers in their school or bosses at work. Có thể đó là cái người giáo viên ở trường của họ hay là cái người sếp ở nơi công sở. And I think everyone will agree that some people are accepted as leaders also they didn't have special experience or knowledge. Và tôi nghĩ rằng mọi người cũng đồng ý rằng có một số người được người khác đồng ý cho làm lãnh đạo mặc dù họ không có những cái kinh nghiệm hay những cái kiến thức đặc biệt nào cả. So there must be some other causes that make us acknowledge someone as a leader. Như vậy là chắc hẳn là phải có một cái nguyên nhân nào đó mà nó khiến cho chúng ta thừa nhận, công nhận ai đó là lãnh đạo. So this is the first test which is called melting the gold. Vì vậy, bài test đầu tiên được gọi là nấu tan chảy vàng. Meaning check, is the idea you are presenting something that your audience can confirm with their direct experience? Điều đó có nghĩa là mình kiểm tra xem cái ý tưởng mà mình đang trình bày nó có phải là cái điều mà khán giả có thể là xác nhận dựa trên cái trải nghiệm, cái kinh nghiệm trực tiếp của họ. Test number 2. Và cái phần test thứ hai. It's called cutting the gold. Nó được gọi là cắt vàng. Which means you have to think. Điều đó có nghĩa là bạn phải nghĩ, bạn phải suy nghĩ. Is the idea you are presenting something that your audience can confirm with their logic? Là cái ý tưởng mà bạn đang trình bày có phải là cái điều mà khán giả của bạn có thể xác nhận bằng cái logic của riêng họ. So second test is basically, is it logical? Thì cái bài test thứ hai nó về cơ bản là nó test về cái logic trong cái bài trình in a way that sounds logical to people, makes sense. Thì liệu bạn có thể là trình bày theo một cái cách mà nó nghe nó rất là hợp lý, nó rất là logic và đối với mọi người hay không? For example, ví dụ, think right now, why are you here at the DCI event? Hãy nghĩ là tại sao bạn lại có mặt ở đây trong cái sự kiện của DCI này? I'm sure every one of you have heard about the pen for the first time some time ago.
Và tôi chắc chắn rằng là mỗi người trong số các bạn á, là đã từng nghe về câu chuyện cây bút trong vài lần. And then you decided to learn more about it and you decided to follow DCI. Và bạn đã quyết định rằng bạn muốn học thêm về nó, tìm hiểu thêm, và bạn quyết định là đi theo DCI. Why? Tại sao? Because the pen sounds logical. Bởi vì cái câu chuyện cây bút nghe nó rất là logic. The pen story is super logical. Cái câu chuyện cây bút nó rất là siêu logic. Two beings see the same object at the same moment as two completely different things. Hai đối tượng cùng nhìn vào một thứ tại cùng một cái thời điểm lại nhìn thấy hai thứ hoàn toàn khác nhau. Thing cannot come from the thing. Điều đó chứng minh cái thứ này nó không đến từ chính nó. It makes sense. Điều này có ý nghĩa. It's very logical. Nó rất là hợp lý. So when we teach the pen, we appeal to people's logic. Vì vậy, khi chúng ta dạy về cái bút, chúng ta thu hút cái logic của mọi người. And then they, of course, want to follow these teachings. Và sau đó, tất nhiên là họ muốn làm theo cái lời dạy này. So this step of using logic in your presentation is actually a metaphor of cutting the gold. Bước này á, sử dụng cái logic trong bài thuyết trình của bạn thực sự là một cái phép ẩn dụ của việc cắt vàng. So number 2, check what you are presenting. Can people confirm with their logic? Vậy cái bài test số 2 là kiểm tra những gì mà bạn đang trình bày thì khán giả có thể xác nhận bằng logic của họ hay không? Okay, step number 3. Đến bây giờ là bài test số 3. It's called filing the gold. Nó được gọi là dũa vàng, mài dũa vàng. So the third test. Và cái bài test thứ 3 này á, Think, is the idea I'm presenting là mình suy nghĩ rằng cái ý tưởng mà tôi đang trình bày, is it something that my audience can confirm based on a source of information which they trust? Thì là điều mà khán giả của mình á, có thể xác nhận là dựa trên một cái nguồn thông tin mà họ có thể tin cậy hay không? And it means that each one of us has some sources of information that we really trust, right? Và điều đó có nghĩa rằng mỗi người trong chúng ta nó đều có cái nguồn thông tin mà mình thật sự tin tưởng. It could be a friend who always told you the truth before in the past. Nice. Có thể là đến từ người bạn mà người bạn luôn luôn nói cho mình nghe những cái sự thật trước đây. Or it could be a magazine which delivered accurate information before. Cũng có thể là những cái tạp chí nào đó mà trước đây đã cung cấp những cái thông tin chính xác. And now we trust them. Và bây giờ chúng ta tin và tưởng họ. So test number 3, can you refer to some source that people can trust? Thì cái bài test số 3 này luôn là liệu chúng ta có thể tham khảo những cái nguồn mà mọi người có thể tin cậy hay không? For me, Geshe Michael is a very trustworthy source. Và đối với tôi thì Geshe Michael là một cái nguồn thông tin rất là đáng tin cậy. Because he taught me the pen, which is very logical. Bởi vì thầy đã dạy cho chúng tôi là cây bút là nó rất là logic. And I know Geshe Michael knows ancient languages and takes all information from authoritative ancient books of wisdom. Tôi biết Geshe Michael biết các ngôn ngữ cổ và thầy lấy tất cả các thông tin mà từ những cái kiến thức mà đã được công nhận trong những cuốn sách trí tuệ cổ xưa. So now, of course, when he tells me that enjoying my work will make me a leader, I trust him. Và bây giờ dĩ nhiên là khi mà thầy nói với tôi rằng hãy tận hưởng công việc của mình và điều đó nó sẽ giúp cho tôi trở thành lãnh đạo, tôi tin thầy điều đó. And I trust the whole DCI system. Và tôi tin toàn bộ cái hệ thống DCI. Because they use
ancient sources which are absolutely trustworthy. Bởi vì là họ sử dụng những cái nguồn trí tuệ cổ xưa là rất là đáng tin cậy. You know, each life tool of each DCI level has an ancient source. Biết đấy, mỗi một công cụ cuộc sống của mỗi một cấp độ DCI đều có nguồn gốc cổ xưa. If you don't know, check it out in your manual. Usually it's at the end of the manual. Nếu bạn không biết thì hãy xem nó trong tài liệu của bạn. Thường thì nó được ghi ở cuối tài liệu. So in the ancient tradition, this third step is using logic based on an accepted authority. Vì vậy, trong cái truyền thống cổ xưa thì cái bước thứ ba này là sử dụng cái logic dựa trên những kiến thức đã được chấp nhận. So let's review all three. Như vậy chúng ta sẽ ôn lại ba cái bước này. If your audience can check what you present is their own direct experience. Là thứ nhất Bông, là liệu là khán giả của bạn có thể kiểm tra những gì mà bạn đang thuyết trình là đến là từ trải nghiệm If trực it tiếp của họ hay makes không? logical sense to them. Liệu là nó có cái logic, có ý nghĩa logic đối với họ hay không? And if it calls upon sources which are reliable and authoritative. Và liệu là những cái điều mình trình bày nó có dựa trên những cái nguồn thông tin mà đáng tin cậy và có cái thẩm quyền hay không? Then you will be very successful public speaker and therefore a successful leader. Và khi đó bạn sẽ trở thành một cái người diễn giả nói trước công chúng là rất là thành công, và sau đó là trở thành là một người lãnh đạo thành công. By the way, remember. Và nhân tiện hãy nhớ rằng that whether what is logical and correct sounds logical and correct to your audience depends on your seat. Rằng liệu những gì hợp lý và chính xác thì khán giả của bạn có thấy nó hợp lý và chính xác hay không còn tùy thuộc vào hạt giống của bạn. And now I would like to ask Victoria Tarangul, my dear friend from Kiev. Và bây giờ tôi muốn mời người bạn thân thiết của tôi, cô Victoria Tarangul đến từ Kiev. Tell us about confidence in public speaking. Sẽ chia sẻ với chúng ta về sự tự tin khi nói chuyện trước đám đông. Thank you, Geshe Michael. It is a great pleasure to be here for me. And thank you, Maria, for your presentation and explaining us how to give a convincing talk. Cảm ơn thầy Michael. Tôi rất hân hạnh được có mặt ở đây, và cảm ơn cô Maria đã trình bày và giải thích cho chúng ta cách để có một bài thuyết trình thuyết phục. My name is Victoria Tarangul, and I'm very happy to share with you how to plant seeds to speak with confidence in front of a big group of people. Tôi là Victoria Tarangul và tôi rất vui khi được chia sẻ với các bạn cách gieo hạt để mà tự tin nói chuyện trước một nhóm đông người. This subject is very special for me because I had a lot of fear and lack of confidence at the beginning of my public speaking career. Và cái chủ đề này nó rất là đặc biệt đối với tôi, bởi vì tôi đã từng có những cái nỗi sợ hãi và thiếu tự tin vào những cái trong cái sự nghiệp mà nói chuyện trước công chúng giai đoạn đầu. I remember the day when I stepped on stage for the first time. Tôi còn nhớ là cái ngày mà đầu tiên mà tôi bước lên trên sân khấu á. It was a DCI event with Geshe Michael Roach in 2016. Đó là cái sự kiện của thầy Michael Roach vào năm 2016. There were 300 people in the room. Lúc đó có 300 người trong phòng. I was extremely worried and afraid to say a word. Same experience as Maria. Tôi vô cùng lo lắng và sợ hãi khi nói chuyện, cùng một cái trải nghiệm giống như Maria. To be honest, my nervousness began long before the talk. Thành thật mà nói, thì cái sự lo lắng của tôi đã bắt đầu từ rất lâu trước buổi nói chuyện. At the moment when I got the call offering to be a DCI teacher at the coming event, vào lúc đó tôi đã nhận được một cái lời mời làm giáo viên DCI tại một cái sự kiện của công ty. You might suppose that I was jumping for joy.
Bạn có thể cho rằng là tôi đã nhảy lên về vui sướng. But today I'm confessing to you, I wasn't. Nhưng hôm nay tôi thú nhận với bạn là tôi đã không hành động như vậy. I was totally stressed out. From one side, for sure, it was a great honor and luck for me. From another side, it was shock and fear. Tôi hoàn toàn căng thẳng. Ở một mặt đó thì chắc chắn là đó là một cái vinh dự rất là lớn. Mặt khác thì đó là một cú sốc và sợ hãi. Guess what? I couldn't sleep for a week before the training began. Thì tôi đã không thể nào ngủ được trong vòng một tuần ở Bôn trước khi cái chương trình đào tạo bắt đầu. It was a tough experience for me, and I know that I am not the only one in a similar situation. Và nó là một cái trải nghiệm khó khăn đối với tôi, và tôi biết rằng là tôi không phải là cái người duy nhất mà bị rơi vào cái tình huống tương tự như vậy. In our daily life, each of us gives presentations, leads the meetings, or gives public talks, and we want to do it easily, right? If I'm right, put a sign in the chat. Và trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta, mỗi người chúng ta là đều phải có những cái bài nói chuyện. Chúng ta nói chuyện trong cái cuộc họp này, nói chuyện trước công chúng này, hoặc là chúng ta cũng muốn làm cái điều đó dễ dàng. Nếu mà tôi nói đúng thì bạn có thể cho một cái tín hiệu trong cái phần chat, chat đi ạ. And I have great news for you. There are 3 easy steps we can use to speak with confidence. Và bây giờ tôi có một cái tin tốt dành cho các bạn, là có 3 cái bước dễ dàng để chúng ta có thể sử dụng để chúng ta nói chuyện với cái sự tự tin. The most important step before you start your presentation is to think of what your audience needs. Và cái bước đầu quan trọng nhất là trước khi mà bạn bắt đầu cái bài thuyết trình thì bạn hãy nghĩ là khán giả của mình cần gì. What will help them the most? I call it set up your motivation. Thì điều gì sẽ giúp họ nhiều nhất? Thì tôi gọi đó là chính là cái động lực của mình. Just before I go on stage or give the online talk like this, I close my eyes and think one thing. Và trước khi mà tôi bước lên trên sân khấu và nói chuyện với họ, thì tôi bắt đầu nhắm mắt lại và nghĩ đến một điều. How can I help these people to speak with confidence? Làm thế nào mà tôi có thể giúp đỡ những cái người này nói chuyện với sự tự tin? What can I say that will help them get what they need? Thì những gì tôi có thể nói, những gì để mà có thể giúp họ đạt được những gì họ muốn. At this very moment, our focus shifts from the thought of what other people are thinking of me. Vào lúc này, sự tập trung của chúng ta sẽ chuyển từ cái suy nghĩ là người khác đang nghĩ gì về mình, and what they're saying about me or how I look on stage to our sincere desire to help. Họ nghĩ gì về tôi trông như thế nào trên sân khấu, thì mình chuyển cái sự tập trung đó qua cái sự khao khát chân thành là mình muốn giúp đỡ người khác. When we start to think about others people's needs, at this very moment our heart opens and we start thinking about ourselves. Thì khi vào cái thời khắc mà mình bắt đầu suy nghĩ về cái nhu cầu của người khác thì vào khoảnh khắc đó trái tim của chúng ta bắt đầu mở ra, và chúng ta bắt đầu chúng ta sẽ không dừng kỹ về chính mình. And start thinking of others and what they really need and how can I give it to them. Và bắt đầu nghĩ về người khác, hướng về nhu cầu của họ và làm thế nào để mình có thể cho họ điều đó. Here, two crucial moments happen at once. Thì ở đây cũng có những cái khoảnh khắc mà rất là quan trọng xảy ra cùng một. When the heart opens, your fears and nervousness disappear. Thì khi mà trái tim của bạn mở ra đó, thì cái nỗi sợ hãi và cái lo lắng của bạn nó sẽ biến mất. And second, you plant the seed of extraordinary power by sincere desire to help other people. Và cái thứ hai là bạn gieo cái hạt giống cho cái sức mạnh phi thường là thông qua cái sự khao khát chân thật của mình là muốn giúp đỡ người khác. And this seed will ripen in your skill to deliver the information in the most proper way, in the most precious way.
for the audience. Thì cái hạt giống này bông nó sẽ nảy mầm thành những cái kỹ năng của bạn để mà chuyển giao các thông tin, truyền đạt các thông tin theo một cái cách mà nó phù hợp nhất, theo một cái cách mà quý giá nhất, mà nó tốt nhất cho cái khán giả của bạn. Despite this step sounds simple, I use it every time just before public speaking, just before I go on stage, before I turn on the camera. Thì bông mặc dù mà nghe những cái này nó rất là đơn giản, nhưng mà tôi sử dụng nó mỗi lần mà trước khi mà nói chuyện trước công chúng, trước khi mà tôi bước lên sân khấu và trước khi tôi bật cái camera lên. No matter if it is international training with hundreds of people around the world, or VIP talk with a few tens of people. Thì bông nó không quan trọng là đây là một cái sự kiện mà đào tạo quốc tế với hàng trăm người trên khắp thế giới, hay là chỉ có 10 người mà thôi. Prior any public talk, I set up my motivation first, and it helps me a lot. Thì trước khi mà tôi có cái buổi nói chuyện trước công chúng thì tôi đã đặt ra cái bài test về cái động lực của mình và nó giúp tôi rất là nhiều. Very powerful seeds ripen and makes me calm and relax and feel confident on stage. Và những cái hạt giống đầy sức mạnh này bông nó nảy mầm, nó làm cho tôi trở nên rất là bình tĩnh, rất là thư giãn và cảm thấy tự tin trên sân khấu. Now I will share with you the second step, how to plant deeper seeds for your big important talk. Thì bây giờ tôi sẽ chia sẻ với các bạn cái bước thứ hai là làm thế nào để mà chúng ta gieo những cái hạt giống sâu sắc hơn để mà có những cái bài nói chuyện mà quan trọng hơn. We have to plant karmic seeds long before the public talk by treating people equally in our day-to-day lives. Chúng ta phải gieo cái hạt giống nghiệp có bông lâu trước khi mà có những buổi nói chuyện trước công chúng, là bằng cách là mình hãy đối xử với mọi người bình đẳng như nhau trong cái cuộc sống hàng ngày của mình. This attitude will plant deeper seeds for automatically feeling complete confidence when you step out on the stage. Thì cái thái độ này nó sẽ gieo những cái hạt giống rất là sâu sắc để mình có những cái cảm giác nó rất là tự tin, hoàn toàn tự tin khi mà bạn bước ra lên trên sân khấu. And now I want to talk about how it works in day-to-day life and what does it mean to treat people equally. Và bây giờ tôi sẽ nói là nó sẽ có tác dụng như thế nào trong cái cuộc sống hàng ngày của mình, và cái việc mà đối xử với mọi người bình đẳng có nghĩa là gì? In ancient tradition, there are obvious and not obvious correlations, interconnections of cause and effect. Trong truyền thống cổ xưa, có những cái mối tương quan rõ ràng và không rõ ràng, là cái sự liên kết giữa nhân và quả. Thus, the obvious reason to speak with confidence, và cái nhân rõ ràng để nói chuyện với sự tự tin, is to be especially considerate to other people around us who seem to be nervous at any particular moment. Là mình hãy xem xét những cái người thân thiết xung quanh mình đặc biệt xung quanh mình là những người mà dường như là đang lo lắng vào bất kỳ thời điểm cụ thể nào. Help them to get rid of their nervousness, right? It is easy. You get what you want, what you give. Mình hãy giúp họ thoát khỏi cái tâm lý lo lắng. Điều này dễ mà, đúng không? Bạn sẽ có được những gì bạn muốn bởi vì bạn cho đi. However, there is non-obvious, very deep cause, and it is to treat people equally. Tuy nhiên, có một cái nguyên nhân rất là sâu xa khác, đó là đối xử bình đẳng với mọi người. If you think about it carefully, you will quickly become aware of the many ways that we don't treat people equally. Nếu bạn nghĩ về điều này một cách cẩn thận, bạn sẽ nhanh chóng nhận ra nhiều cái cách mà mình đối xử không bình đẳng với mọi người. We often wrongly judge people, other people. Chúng ta thường đánh giá sai về người khác. Even now, while you are listening to my talk, perhaps you evaluate me somehow. Ngay cả bây giờ, khi mà bạn đang nghe cái bài nói chuyện của tôi, có lẽ là bạn đang đánh giá tôi theo một cách nào đó. How I'm dressed, or how do I look like, even how I speak English, and why I do these stupid long poses.
It is boring. Thì bạn sẽ quan sát xem tôi ăn mặc như thế nào, tôi trong cái vẻ ngoài như thế nào, cái cách tôi nói chuyện tiếng Anh, cái cách tôi nói tiếng Anh như thế nào, và tại sao tôi lại có những cái khoảng dừng rất là lâu ngốc nghếch như thế này, thật là chán. Saying frankly, we all do like this. We all judge people all day long, but we don't notice it. Thì thật lòng mà nói là chúng ta làm cái điều này suốt cả một ngày dài, chúng ta thường xuyên đánh giá người khác mà chúng ta không nhận ra điều đó. We used to assess others by their appearance, by the brand of their clothes, by the brand of their car, level of their income, color of their skin, and so on. Chúng ta đánh giá người khác thông qua cái ngoại hình của họ, thông qua những cái thương hiệu, nhãn hiệu quần áo mà họ sử dụng, thông qua cái thương hiệu xe hơi mà họ đang xài, thông qua thu nhập của họ nè, cái gia cấp bậc của họ. We have to indicate this behavior and try to stop it. Và chúng ta cần phải là nhận ra những cái hành vi này và tìm cách là phải chấm dứt nó. Because treating others equally is a major karmic seed for being perceived as confident speaker. Bởi vì đối xử bình đẳng với người khác là một cái hạt giống nghiệp chính để được coi là người nói chuyện tự tin. And even more as a successful leader, eventually. Thậm chí là hơn thế nữa là mình sẽ trở thành nhà lãnh đạo thành công. Cuối cùng là mình trở thành nhà lãnh đạo thành công. So, now I'm going to tell you to go deeper with you. The first step of public speaking confidently and fearlessly. Và bây giờ tôi sẽ nói với các bạn đi sâu hơn với các bạn về cái bước số 3 để làm thế nào để nói chuyện trước công chúng một cách tự tin. Is to plant the seeds by contemplating upon the desperate needs of other people. Là chúng ta gieo cái hạt giống bằng cách là mình chiêm nghiệm về những cái nhu cầu của người khác. We know that a lot of people in the world struggle every day for water and food, fight with terrible diseases at this very moment. Và chúng ta biết rằng có rất là nhiều người đang chật vật mỗi ngày để có nước, thức ăn uống và với những cái căn bệnh rất là khủng khiếp vào cái thời điểm này. There are countless more beings in tremendous pain in this very moment while we are listening this talk. Có vô số những cái chúng sinh mà đang ở trong cái giai đoạn khủng khiếp này vào cái khoảnh khắc mà chúng ta đang nghe các bạn nói chuyện này. Just thinking about what these people are going through. Thì chúng ta hãy nghĩ đến những gì mà những cái con người này đang trải qua. And wishing them not to experience all these challenges. Và chúng ta hãy mong ước cầu nguyện là họ sẽ không phải trải qua tất cả những thách thức này. Plants a powerful karmic seed that removes our own fear completely. Thì là chúng ta sẽ gieo cái hạt giống mà nghiệp rất là quyền năng để mà loại bỏ tất cả những nỗi sợ hãi của chúng ta hoàn toàn. Luckily, we have very profound mental exercise from ancient sage Master Shantideva from 8th century. May mắn là chúng ta có một cái bài tập tinh thần rất sâu sắc đến từ một hiền nhân cổ xưa là ngài đạo sư Shantideva từ thế kỷ thứ 8. We can do this exercise in the quiet moments. Chúng ta có thể thực hành cái bài tập này trong những khoảnh khắc tĩnh lặng. While sitting on a bus or standing in a traffic jam in your car. Hoặc là khi mà mình ngồi trên xe buýt, hoặc là những lúc mình kẹt xe, mình ngồi trong xe hơi của mình. Or anytime you have time. Hoặc bất cứ lúc nào mà bạn có thời gian. Think about these people and all the pain they feel and wish them to get rid of their fear and reach peace. Hãy nghĩ về những người này và tất cả những nỗi đau mà họ đang phải trải qua. Hãy cầu chúc cho họ thoát khỏi nỗi sợ hãi và có được sự bình yên. Moreover, when disturbing thoughts attack your mind, shift the focus from yourself to others. Thì hơn thế nữa là chúng ta hãy chuyển cái tâm trí của mình là thay vì tập trung vào chính mình thì mình tập trung vào người khác. Thì đừng có phí phạm thời gian của bạn. As a result of this exercise, we will plant the powerful seeds to remove your fear of public speaking.
Và kết quả của bài tập này á, Bông, là bạn sẽ gieo những cái hạt giống rất là mạnh mẽ để loại bỏ những cái nỗi sợ hãi nói chuyện trước công chúng. So let's recap. In order to speak with confidence, we have to make 3 simple steps. Thì để nói chuyện với sự tự tin đó, thì chúng ta cần phải làm được 3 bước đơn giản. Set up your motivation before going on stage. Là đầu tiên là chúng ta thiết lập cái động lực của mình trước khi bước lên sân khấu. Learn to treat people equally day-to-day life. Học cái cách mà mình đối xử với mọi người bình đẳng trong cuộc sống hàng ngày của mình. Contemplate on the desperate needs of other people. Chiêm nghiệm về những cái nhu cầu của người khác, những nhu cầu These easy steps will help you to plant seeds to speak with confidence in front of a big group of people. Thì đây là những cái bước mà đơn giản này, nó sẽ giúp bạn gieo những cái hạt giống để nói chuyện một cách rất là tự tin trước đám đông người. What if it is true and your reality changes for you and you become a fearless speaker ever? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu điều này là đúng và thực tế của bạn thay đổi và bạn trở thành diễn giả của thời đại? Imagine what kind of leader you might become and what the impact you can make for the entire world. Và hãy tưởng tượng, hãy hình dung là bạn muốn trở thành một người lãnh đạo như thế nào và cái tác động mà bạn có thể tạo ra cho toàn bộ thế giới này. Thank you for being with me. And now I would like to invite Anton, and he will share with you the qualities of a perfect speaker. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian với tôi, và tôi muốn mời Anton sẽ chia sẻ với chúng ta về những cái phẩm chất để trở thành một nhà diễn thuyết hoàn hảo. Thank you very much for your introduction, and let me jump now to the next topic. Cảm ơn cô đã giới thiệu về tôi, và bây giờ hãy để tôi chuyển sang chủ đề tiếp theo. So nowadays I speak a lot in different formats. Ngày nay tôi diễn thuyết nhiều ở các hình thức khác nhau. And for some people it seems like it's my natural capacity. Đối với một số người dường như đó là năng lực tự nhiên của tôi. But you know, if you would see me a couple years ago when I just started speaking, you would have completely different opinion. Nhưng nếu bạn gặp tôi cách đây vài năm, khi tôi mới bắt đầu tập diễn thuyết, thì bạn sẽ có ý kiến hoàn toàn khác. And I'll show you now the picture of one of my first public talks. Tôi sẽ cho bạn xem tấm hình về buổi nói chuyện đầu tiên của tôi trước đám đông. And I was actually not even speaking myself. I was in the role of translator. Thực tế thì không phải là tôi diễn thuyết, mà là tôi đóng vai trò người phiên dịch. But as you can see, this guy is scared and very tensed, and definitely when he speaks, he's not sound confident. I can tell. Nhưng mà bạn có thể thấy là anh chàng này đang sợ hãi, là rất là căng thẳng, là chắc chắn là khi nói anh chàng không có vẻ tự tin. And as you know, in our DCI system, we always go to ancient sources to find solutions to our problems. Và các bạn biết là trong hệ thống DCI, chúng tôi luôn tìm đến các nguồn tài liệu cổ xưa để tìm giải pháp giải quyết vấn đề của mình. And actually, from this ancient book which Geshe-Michael saved with his work with ACIP. Và thực sự là tìm từ những cái cuốn sách cổ mà Geshe-Michael lưu giữ qua cái công việc của thầy và dự án ICIP. They provide us a comprehensive list of qualities of a powerful speaker, 64 qualities. Và họ đã đưa ra một cái danh sách đầy đủ bao gồm 64 cái phẩm chất của một diễn giả xuất chúng. So you'll have that on your manual. When I was just starting, I didn't have that list. Trong tài liệu của bạn thì có cái danh sách này. Khi tôi bắt đầu diễn thuyết thì tôi không có được danh sách này. But I had one amazing opportunity. I was near an amazing teacher. Nhưng tôi đã có một cơ hội tuyệt vời là tôi được ở gần một người thầy tuyệt vời. And I was observing what he was doing and how it was different from my activity. Và tôi đã quan sát những gì thầy làm và nó khác với hoạt động của tôi như thế nào. I was asking myself why it's always so interesting and exciting to listen for Geshe-Michael. Tôi đã tự hỏi bản thân là tại sao lắng nghe Geshe-Michael nói chuyện nó lại luôn thú vị và hấp dẫn như vậy. One of the first thing I've noticed is personally when I was speaking to him, I always felt good inside. Một trong những điều đầu tiên mà tôi nhận thấy là cá nhân tôi khi nói chuyện với thầy, tôi luôn cảm thấy thoải mái trong lòng. I felt better about myself, and not only in public talks, even in our team meetings and just one-on-one meetings.
Tôi cảm thấy bản thân mình kém cỏi không chỉ là trong việc nói chuyện trước đám đông mà ngay cả trong cuộc họp nhóm hoặc là chỉ là cuộc After họp một each một. of our conversation, I felt better about myself than before this talk. Và sau mỗi cuộc nói chuyện trò chuyện của chúng tôi thì tôi cảm thấy mình tốt hơn so với trước khi nói chuyện. And this is actually the first quality of a great speaker, which you'll see in your manual. Đây thực sự là phẩm chất đầu tiên của một diễn giả tuyệt vời mà bạn có thể thấy trong tài liệu. And it is to bring out the best in people. Đó là mình để phát huy những gì tốt nhất trong con người. To help them to develop successful traits that they already have within them. Để giúp họ phát triển những cái đặc điểm thành công mà họ đã có sẵn bên trong chính họ. So when I noticed it, I started to ask myself, and actually, am I doing this on a regular basis? Khi tôi nhận ra điều đó thì tôi bắt đầu tự hỏi mình có đang thực sự làm việc này một cách thường xuyên không? And what I've noticed that actually my natural behavior is completely not like this. Những gì mà tôi nhận thấy là hành vi bẩm sinh của tôi đó là hoàn toàn không phải như thế. When I was normally talking to people, I was either wanting something from them, or I was really eager to share something which feels important to me. Thông thường khi tôi nói chuyện với mọi người thì hoặc là tôi muốn điều gì đó từ họ, hoặc là tôi háo hức chia sẻ điều gì đó mà tôi cảm thấy là quan trọng đối với tôi. But never my focus was in a place of asking, like, what goodness is already within this person, and how, with my words, I can help them to bring it up. Nhưng tôi chưa bao giờ tập trung vào cái việc là hỏi là những điều tốt đẹp đã có sẵn bên trong con người này là gì, làm thế nào để mà những cái lời nói của tôi có thể giúp họ phát huy được điều đó. So I've started working on this and paying attention. Vì vậy mà tôi bắt đầu thực hành cái việc này và hãy chú ý. And it's very fascinating. Like once you shift this focus from yourself to what other person needs and what's already good is within them, somehow they automatically start listening to you more attentively. Thì rất là thú vị á, là khi bạn chuyển cái trọng tâm từ bản thân mình sang những gì mà người khác cần và những cái điều tốt đẹp mà đã có ở trong họ rồi á, thì bằng cách nào đó họ sẽ tự động lắng nghe bạn một cách rất chăm chú hơn. But I didn't stop there. And the next thing I've noticed in Geshe Michael's speech. Nhưng tôi không có dừng lại ở đó, mà điều tiếp theo á, tôi nhận thấy những điều mà Geshe Michael nói. Is like, no matter how complex was the topic that we've been discussing, I've never felt that it was too far from me. Thì bất kỳ chủ đề nào mà chúng tôi đang thảo luận, dù phức tạp tới mức độ nào, thì tôi chưa bao giờ cảm thấy là nó quá xa vời với tôi. And that's because Geshe Michael always found a way to bring these beautiful examples like stories, and you've heard it already yourself. Đó là bởi vì Geshe Michael luôn luôn tìm ra cái cách để mà về những cái ví dụ tuyệt vời như là những cái câu chuyện kể, và chính bạn cũng đã từng nghe rồi. This is the second quality of amazing speaker, is to talk about your personal experiences that people can actually relate to and people have been through themselves. Phẩm chất thứ hai của một diễn giả xuất chúng là nói về những cái trải nghiệm cá nhân của mình mà mọi người có thể liên hệ với trải nghiệm của họ và họ có thể tự chứng minh điều đó. So from that perspective, I looked at myself and asked myself a question. Vì vậy từ cái góc độ đó tôi nhìn lại bản thân và tự đặt ra một câu hỏi. Am I just sharing the information, or do I tie it with my own personal experience and with my own life lessons which I've been through? Là tôi chỉ đang chia sẻ thông tin, hay là tôi đang cố gắng chia sẻ cái kinh nghiệm cá nhân của tôi và những cái bài học cuộc sống mà tôi từng trải qua? And of course, I've noticed that no, I don't usually do that, because the most valuable experiences which I could share were my mistakes. Tất nhiên là tôi nhận thấy rằng là mình không thường làm như vậy, bởi vì thì nếu mà tôi chia sẻ những cái sai lầm của tôi thì đó là kinh nghiệm quý báu hơn. About your own mistakes is not always a fun thing. Bạn biết là mở lòng nói chuyện về những cái lỗi lầm của bản thân không phải lúc nào cũng là một điều thú vị. But looking on how often Geshe Michael jokes about himself and tells his sometimes embarrassing stories, I realized that I should take it easier. Nhưng mà hãy nhìn vào cái mức độ mà thường xuyên mà Geshe Michael nói đùa về bản thân thầy, và đôi khi kể những câu chuyện bối rối của mình, tôi nhận ra rằng là tôi có thể làm điều đó dễ dàng hơn. And I should not hesitate to share some embarrassing photo, for example, from my past, if it might be helpful for other people. Ví dụ là tôi không nên ngần ngại chia sẻ một số cái bức ảnh mà hơi quê mùa của mình trong quá khứ, vì biết đâu nó có thể hữu ích cho người khác. And another observation I've made is Geshe Michael always starts with something very practical, like making more money or building relationships.
Một cái quan sát khác là Gacy Michael luôn bắt đầu với một cái điều gì đó rất là thực tế, ví dụ như là kiếm thêm tiền hoặc là xây dựng mối quan hệ. But each of his talks ends on a very high note and touching really life most important questions. Nhưng mỗi một bài nói chuyện của thầy đều kết thúc ở một cái điểm rất là cao và nó chạm đến cái câu hỏi thực sự rất là quan trọng nhất trong cuộc đời. For example, like impermanence of our life, or how we can actually do something to help the world become a better place. Ví dụ như là cuộc sống vô thường, làm thế nào mà chúng ta có thể làm một điều gì đó để giúp thế giới này trở thành một nơi tốt đẹp hơn. And this is another quality of a great speaker you'll find in your manual, to use your words to help people overcome both their practical, immediate problem and ultimate problems of their life. Và đây là phẩm chất khác của một diễn giả tuyệt vời. Bạn có thể tìm trong sách hướng dẫn là mình sử dụng những ngôn ngữ của mình để mình giúp người khác giải quyết vấn đề, cả vấn đề thực tế trước mắt và những cái vấn đề mà cuối cùng trong những cái vấn đề tối hậu trong cuộc đời của họ. And this one was a bit tricky for me because, you know, when you're Geshe Michael, you have this 25 years of experience studying with a great masters. You can't speak about these complex subjects. Câu hỏi này thì hơi khó đối với tôi, bởi vì Gacy Michael đã có 25 năm kinh nghiệm học tập với một bậc thầy vĩ đại, và thầy có thể nói về những chủ đề phức tạp. So it's natural to speak about solutions of you know, big problems when you have that experience. But when you're just in your 30s, how you can speak confidently about these subjects? Đương nhiên là khi bạn đã có kinh nghiệm thì bạn có thể nói về giải pháp của những vấn đề lớn, nhưng mà khi mà bạn ở mới độ tuổi 30 thì làm thế nào mà bạn có thể tự tin nói về những chủ đề này? So trying to find the solution, I actually come up with something which brings me to the final quality which I want to share with you of a great speaker. Vì đó, hãy cố gắng tìm giải pháp, và tôi thực sự nghĩ ra một số và tôi muốn chia sẻ với bạn phẩm chất cuối cùng của một diễn giả tuyệt vời. And this one is being a living example. Và phẩm chất này là trở thành một tấm gương sống. And the truth is you can't speak confidently about, you know, difficult topics until you actually went through them and you've spent some time on these challenges and you applied this knowledge in your real life. Sự thật là bạn không thể nói một cách tự tin về những chủ đề không khó cho đến khi mà bạn thực sự trải qua điều đó và bạn dành thời gian cho những thử thách này, bạn áp dụng những kiến thức này vào trong cái cuộc sống thật của mình. Sometimes to become a great speaker, you have to get your hands dirty, and before sharing something, you dig this thing deeply and you apply this in your life and you practice this. Đôi khi để trở thành một diễn giả tuyệt vời, bạn phải nhúng tay vào. Trước khi mà chia sẻ một điều gì đó, bạn phải đào sâu vào những điều đó và áp dụng nó, thực hành nó ngay trong cuộc sống của bạn. And again, I had an amazing example right in front of me, the person who spent so many years building actual company and then many years meditating. And after that, he has things to bring to and share with the world. Một lần nữa tôi có một cái hình mẫu tuyệt vời ngay trước mặt mình. Người đã dành rất nhiều năm để xây dựng công ty thực tế và nhiều năm thực hành thiền định, và cuối cùng là có được những cái điều cần mang ra và chia sẻ với thế giới. For me to actually apply this wisdom, and I did it. I built a company applying DCI principles and built a beautiful relationships. Và tôi đã áp dụng cái trí tuệ này và tôi đã làm được. Tôi đã gây dựng công ty, áp dụng những cái nguyên tắc của DCI và xây dựng mối quan hệ tốt đẹp. And through this process, I actually got my deepest insights about the system. Thông qua dự án này thì tôi thực sự hiểu sâu hơn về hệ thống này. And that's why with these insights, I can very confidently and openly share with others. Đó là lý do tại sao mà với những trải nghiệm bên trong này là tôi có thể rất là tự tin, cởi mở và để chia sẻ với người khác. And this is my final word to you. If there is something you feel excited to share about, và lời cuối cùng của tôi dành cho bạn là nếu có điều gì mà bạn cảm thấy hứng thú để chia sẻ với người khác, make an effort to apply it. Don't just, take it in form of listening and speaking. Actually dig deep inside that, get your personal experience. And with that, you can speak anything. But when you talk from your living example, from a personal experience, people listen to you automatically. Hãy nỗ lực áp dụng nó, đừng có chỉ nghe và nói lại. Hãy thực sự đào sâu vào bên trong để rút ra kinh nghiệm cá nhân của mình. Và với trải nghiệm đó, bạn có thể nói bất kỳ điều gì. Khi bạn nói từ cái tấm gương sống của mình, từ trải nghiệm của chính bạn, thì mọi người sẽ tự động lắng nghe bạn. And even if it's hard and the results are not coming fast, it's always worth the struggle.
Và nếu việc đó khó mà và kết quả nó không đến nhanh chóng á, thì cái sự nỗ lực của bạn là xứng đáng. And so with this, I'm giving microphone back to Geshe Michael, and thank you for your Và tôi time. muốn nhường lời micro lại cho Geshe Michael. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe. So thank you, three guys. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn ba bạn. Thank you, Maria. Thank you, Victoria. Cảm ơn Maria. Cảm ơn Victoria. Thank you, Anton. Cảm ơn Anton. So Maria covered for us actually how to make the audience believe in what we're saying. Maria đã giới thiệu cho chúng ta cách làm cho khán giả tin vào những gì chúng ta nói. And I would say you could summarize it as three kinds of truthfulness. Bạn có thể tóm tắt phần này như là 3 loại sự thật. And you check what you're saying and you make sure it's true in three different ways. Và bạn có thể kiểm tra những gì mà bạn đang nói. Bạn chắc chắn rằng đó là sự thật theo 3 cách khác nhau. And then Victoria is teaching how shall we feel about the audience. Tiếp theo, Victoria đã dạy cho chúng ta nên cảm nhận thế nào về khán giả. Do we feel confident to speak in front of this audience? Chúng ta có cảm thấy tự tin khi nói trước khán giả này không? And I think Victoria's presentation was a big part about how to exchange ourselves and others. Tôi nghĩ là bài thuyết trình của Victoria là một phần quan trọng trong cách mà chúng ta trao đổi giữa bản thân và những người khác. Really, to speak with confidence. Thật sự, để nói chuyện với sự tự tin. We are spending a lot of time to think about how does the audience feel. Chúng ta dành nhiều thời gian để suy nghĩ xem khán giả cảm thấy thế nào. And then Anton presented for us some of the very cream of the ancient teachings. Sau đó, Anton trình bày cho chúng ta một số điểm rất đặc biệt của giáo lý cổ xưa. These are some of what are called the 64 qualities of a great public speaker. Một số trong số 64 cái phẩm chất của một diễn giả xuất sắc trước công chúng. These 64 are very, very famous. They are often mentioned in the ancient books. 64 phẩm chất này rất nổi tiếng. Các phẩm chất này thường được nhắc đến trong các cuốn sách cổ xưa. But they are very hard to find in the ancient. The actual list is very rare. Nhưng danh sách này thì rất là khó tìm trong những cái tài liệu cổ. Danh sách thực tế thì rất là hiếm. And thanks to the hard work of John Brady and his Asian Legacy Library team. Và nhờ sự làm việc chăm chỉ của thầy John Brady và đội ngũ nhân viên Thư viện Di sản châu Á, which is so supported by the Gold Club and other organizations. Và cũng như là sự hỗ trợ của câu lạc bộ Gold Club và các tổ chức khác. We were able to put those 64 explanations inside of your manual. Để chúng tôi có thể đưa 64 cái lời phần giải thích về phẩm chất này vào trong tài liệu của các bạn. Anton covered some of those 64, but obviously we don't have time today to cover all of them. Anton đã trình bày một số trong 64 phẩm chất này, nhưng rõ ràng hôm nay chúng ta không có thời gian để trình bày tất cả. So I really encourage you to do what I do. Vì vậy, tôi thực sự khuyến khích bạn làm những gì tôi làm. I keep the DCI Level 8 manual on my kitchen table. Tôi giữ tài liệu DCI cấp độ 8 trên bàn bàn ăn trong gian bếp của tôi. Either a paper copy or I keep it on like an iPad. Giữ bản sao bằng giấy hoặc là tôi giữ nó trên iPad. I don't know about you, but actually some of the rare time I have during the day to relax is when I'm eating breakfast or something like that. Tôi không biết bạn thế nào, nhưng thực tế thì với tôi là tôi dành những lúc mà tôi có thời gian hiếm hoi trong ngày để thư giãn, hoặc là khi là tôi ăn sáng. And I actually enjoy reading while I'm eating, you know. Ý tôi là tôi thực sự rất là thích đọc sách. So I encourage you to go through those 64 slowly in the next few weeks. Vì vậy tôi khuyến khích bạn từ từ đọc qua 64 phẩm chất này trong vòng vài tuần tới.
Anton gave us a start, but still there's a lot more that you can do on your own. Anton đã cho chúng ta một sự khởi đầu, nhưng vẫn còn rất là nhiều điều khác mà bạn có thể tự tìm hiểu và nghiên cứu. Again, the only reason we have this list Một lần nữa, lý do duy nhất mà chúng ta có được danh sách này is the hard work of organizations like the Gold Club, là nhờ vào sự nỗ lực làm việc chăm chỉ của các tổ chức như câu lạc bộ Gold Club. they are finding sponsors, Họ đi tìm những nhà tài trợ, not big sponsors, not big rich people. và không phải là những nhà tài trợ lớn, cũng không phải là những nhà giàu có lớn. They are finding small people like us who can each give a small amount of money. Họ tìm những cái người mà thông minh như chúng ta, những người có thể cho đi một số tiền nhỏ To save these ancient books and put them up online for free. để mà lưu giữ những cuốn sách cổ này và đưa chúng lên mạng miễn phí. So I'd like to share with you the QR code for the Gold Club. Vì vậy tôi muốn chia sẻ với các bạn mã QR của câu lạc bộ Gold Club. Hey Seiji, can you guys show this QR code? And I encourage you to capture this QR code. Tôi khuyến khích bạn hãy chụp lại mã QR này. There's a lot of activities constantly all year long, led by Maria and her husband Peter. Có rất là nhiều cái hoạt động diễn ra liên tục suốt cả năm do Maria và chồng của cô ấy là Peter dẫn dắt. It's a lot of fun. It's a great, tightly knit community. Ở đó rất là nhiều điều thú vị. Đó là một cộng đồng gắn bó chặt chẽ với nhau tuyệt vời. And then if you'd like to tune in to the programs of Victoria and her husband Vitali, Nếu bạn muốn theo dõi các chương trình của Victoria và chồng của cô ấy là Vitaly, also great teachings going on all year. cũng có những cái bài giảng rất là tuyệt vời diễn ra quanh năm. Here's the QR code for Diamond Wisdom Institute. Đây là mã QR của Viện Trí Tuệ Kim Cương Diamond Wisdom Institute. Hey, you tech guys, you have to show the whole QR code. Yeah, so there's the QR code for the Diamond Wisdom Institute. Đây là mã QR của Viện Diamond Wisdom. And I'd like to give a big thanks to my 3 partners today. Và tôi muốn gửi lời cảm ơn sâu sắc đến 3 đối tác của tôi ngày hôm nay. Maria Kondratьева from the Gold Club and very, very experienced, great DCI teacher. Maria đến từ Gold Club và là một giáo viên rất tuyệt vời, rất nhiều kinh nghiệm. Victoria Tarango from Kiev, Ukraine, also a fantastic teacher and professor. Victoria Tandago cũng đến từ Kiev, Ukraine, là một giáo viên và một giáo sư tuyệt vời. And then finally, Anton Kratasyuk, also from Moscow. Và cuối cùng là Anton đến từ Moscow. Thank you guys very much. Here's the QR code for Diamond Wisdom again. Cảm ơn các bạn rất nhiều và một lần nữa đây là mã QR của Viện Trí Tuệ Kim Cương của họ. And I encourage you to capture that. Và tôi khuyến khích các bạn hãy chụp lại cái mã QR này. And thank you for coming, and we'll see you at the next DCI live tour. Và cảm ơn sự có mặt của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong công cụ DCI tiếp theo. And special thanks to all our translators. Và lời cảm ơn đặc biệt đến các phiên dịch của chúng tôi. Okay, thank you guys. Cảm ơn các bạn. Hello, everyone, and welcome to DCI Global Level 8 Automatic Leadership. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với quay trở lại với lại DCI cấp độ 8 lãnh đạo tự động. For those of you who may not know me, my name is John Brady. Và với những người mà chưa biết tôi thì tôi xin giới thiệu tôi là John Brady.
And I'm here today as a Diamond Cutter Institute teacher. Và ngày hôm nay tôi có mặt ở đây là trong vai trò là giảng viên năng lượng kim cương. Some of you may also know me as a professor of the Sedona College of International Management. Và có một số bạn có thể là biết tôi cũng là giáo sư của trường SCAM ở Sedona. And I have another role as the executive director of the Asian Legacy Library. Và tôi cũng có một vai trò khác là giám đốc điều hành của Thư viện Di sản châu Á. For over 30 years, we've searched the world for the original manuscripts of the ancient and timeless wisdom of Asia. Và trong vòng hơn 30 năm qua, chúng tôi đã đi tìm kiếm khắp nơi trên thế giới, tìm kiếm những bản thảo gốc của những cái trí tuệ cổ xưa. And we have digitally preserved millions of pages of timeless wisdom. Và chúng tôi đã số hóa để mà giữ gìn những hàng triệu cái trang sách từ những cái trí tuệ mà vô hạn, vô thời gian. And is now being offered on our new website. Và bây giờ nó được đưa lên trên cái trang web mới của chúng tôi. So most of our life tools originate from the Asian Legacy Library. Và phần lớn những cái công cụ mà của chúng ta, công cụ cuộc sống của chúng ta học á, là nó xuất phát từ những cái thư viện di sản châu Á này. And they're generally translated by Geshe Michael and the translation team. Và nó được nói chung là được dịch bởi Geshe Michael và đội ngũ phiên dịch. And when I was actually preparing for today's class, I noticed the origins were stated that they came from Asian Legacy Library. Và khi mà tôi đang lúc mà tôi chuẩn bị cho cái bài giảng ngày hôm nay á, thì tôi nhận ra là những cái nguồn gốc đã được mạch của cái tài liệu này đã được đến từ cái thư viện di sản châu Á đó. So I welcome all of you back, and I welcome all of you who are now taking maybe DCI for the first time. Và tôi chào đón các bạn quay trở lại và chào đón các bạn mà lần đầu tiên tham dự DCI lần đầu tiên. Today I'll be teaching Life Tool 7. Và ngày hôm nay tôi sẽ dạy công cụ số 7, cuộc sống số 7. It's called the Four Magnets Finding People to Lead. Với tiêu đề là 4-500 tìm người để dẫn dắt, hay còn gọi là 4 cách thu phục lòng người. And I just want to remind all of us about the definition of what a leader is. Tôi muốn nhắc lại chúng ta định nghĩa về một nhà lãnh đạo. And a true leader holds in their mind most of the time how they lead others. Một nhà lãnh đạo thực sự luôn ghi nhớ trong đầu cách họ dẫn dắt hay là hướng dẫn người khác. How they can help people get to a better place. Cách mà họ có thể giúp mọi người đến một nơi tốt đẹp hơn. And the Four Magnets is a powerful technique for getting them there. 4 cách thu phục lòng người là một cái kỹ thuật quyền năng để đưa mọi người đến đó. To a better place in their personal development as leaders. Đến một nơi tốt đẹp hơn trong hành trình phát triển cá nhân của họ với tư cách là nhà lãnh đạo. And these four magnets can be taught of as foundational techniques. 4 cách thu phục lòng người này có thể được dạy như là những cái kỹ thuật nền tảng. Which a true leader always relies on. Mà nhà lãnh đạo chân chính luôn tin tưởng, tin cậy. And in order to attract talented people, để thu hút nhân tài, người tài, for the purposes of creating a powerful vision that their leadership would like to see manifest into their world. với mục đích tạo ra một cái tầm nhìn có sức ảnh hưởng mà lãnh đạo muốn nhìn thấy được hiển lộ trong thế giới của họ.
And we said a true leader is a living example. Chúng ta đã nói một nhà lãnh đạo thực sự là một tấm gương sống, một hình mẫu sống. We also use this phrase, leadership without words. Chúng ta cũng sử dụng cụm từ lãnh đạo không lời. Someone who is living the worldview of a DCI system in a complete way. Đó là một người là sống theo thế giới quan của hệ thống DCI một cách trọn vẹn, một cách hoàn chỉnh. In their personal life, trong cuộc sống cá nhân của họ, business life, cuộc sống kinh doanh của họ, and in ways to find how to give back to our planet and the people here. Theo những cái cách mà chúng ta tìm cách trả lại cho hành tinh này, trả lại cho những cái con người ở đây. In a significant way to give back. Theo một cách có ý nghĩa mà để mình trao trả lại. And so there are several life tools that we offer here in automatic leadership that link together. Vì vậy, một số công cụ cuộc sống mà chúng tôi cung cấp trong khóa học lãnh đạo tự động này có cái sự liên kết với nhau. And each life tool individually will increase our depth of understanding. Từng công cụ cuộc sống riêng lẻ sẽ tăng cường sự hiểu biết sâu sắc của chúng ta. On how we plant seeds for leadership and how it's a lifelong pursuit. Về cái cách mà chúng ta gieo hạt lãnh đạo và làm thế nào để điều này trở thành một mục tiêu theo đuổi suốt đời. And we can read over and over again this amazing manual. Và chúng ta có thể đọc đi đọc lại cuốn tài liệu tuyệt vời này. And we'll always come up with more golden nuggets that might have been hiding on us before. Nó luôn trồi lên những cái hạt cốm vàng, những cái ý tưởng vàng mà trước đây nó ẩn trốn đâu đó mà chúng ta không nhìn thấy. So I sincerely ask you to always come back to your manuals. Vì vậy, tôi chân thành yêu cầu các bạn luôn xem lại cuốn tài liệu của mình.